Cảm ơn bạn đã ghé thăm kênh. Đừng quên nhấn subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào bạn nhé. Tôi bị con hổ Nam Trung Hoa và hổ đen ở chân núi kéo mạnh vào trong rừng và phát hiện con màu xanh. Không thể tin được, con hổ xanh thực sự tồn tại, nhưng con hổ nhỏ này có vẻ như sinh ra đã yếu chân. Trời ơi, hổ xanh thật sự tồn tại, nhưng con hổ này hình như sinh ra đã yếu chân. Không sai, chân của con hổ này giống như chân của tôi, cũng bị gãy. Chúng ta không thể nuôi nổi con hổ này. Tôi biết anh là người tốt. Hy vọng anh có thể đưa nó đi, mong anh có thể chăm sóc nó. Tiểu Trần nhìn chân con hổ đen, trong lòng hiểu rằng nếu không phải vì tình thế bắt buộc, hắn sẽ không bao giờ rời xa con của mình. Vì vậy, Tiểu Trần lập tức cầm điện thoại gọi cho trưởng phòng Vương, muốn hỏi xem có 6 phạm pháp luật nếu mang hổ hoang dã đi không. Lúc này trưởng phòng Vương và vài giáo sư vẫn đang nghiên cứu về hổ Nam Trung Hoa trong lều. Sau khi kết nối cuộc gọi, trưởng phòng Vương nhìn thấy Tiểu Trần đang ôm một con hổ con, giật mình kêu lên. Một vài chuyên gia nghe thấy tiếng liền lao tới. Phát hiện quan trọng, một phát hiện quan trọng. Con hổ xanh này chắc chắn là con hổ duy nhất trên thế giới. Thật tuyệt vời, không ngờ chúng ta cũng chứng kiến lịch sử. Những điều khác chúng ta tạm bỏ qua. Tôi chỉ muốn hỏi con hổ con này tôi có thể mang đi không? Đương nhiên là không thể. Là như thế này, dù chúng ta muốn nghiên cứu, chúng ta chỉ có thể quan sát nó trong điều kiện không gây nguy hiểm đến sự sống. Không thể mang đi. Mang đi là hoàn toàn không được phép. Thậm chí, cần phải nâng cấp cấp độ bảo vệ cho khu vực này. Đúng vậy, những loài động vật quý hiếm như thế này càng không thể được phép mang đi, không thể mang đi khỏi tự nhiên. Vậy thôi, nhưng mà khi các bạn tiếp tục quan sát sau này, phải đảm bảo bố trí cho ăn theo điểm định kỳ. Sao lại nói vậy, Tiểu Trần? Bởi vì con hổ nhỏ này sinh ra đã khó khăn trong việc săn mồi, nếu không có sự hỗ trợ định kỳ, không phải là đang hại nó sao? Con hổ này sinh ra đã yếu chân. Đúng vậy, không chỉ có con hổ nhỏ như vậy, mẹ của nó chính là con hổ đen, cũng sinh ra đã yếu chân. Cả gia đình 3 con, tất cả thức ăn đều phụ thuộc vào con hổ cha Nam Trung Hoa. Hóa ra là vậy. Tiểu Trần, có lẽ bạn cần phải đưa con hổ về. Tại sao vậy? Không phải là không được mang đi sao? Chính sách bảo vệ động vật có một tiền đề lớn. Đó là động vật hoang dã phải có khả năng sinh tồn độc lập hoàn chỉnh. Và bây giờ, gia đình hổ Nam Trung Hoa đã hoàn toàn mất khả năng săn mồi độc lập. Vì không thể sinh tồn độc lập, nên cần có sự can thiệp của con người. Là như vậy phải không? Đúng, chính là như vậy. Vậy điều này có phù hợp với quy định ai phát hiện, người đó chịu trách nhiệm không? Giám đốc Minh, anh có ý gì? Tiểu Trần đã có giấy phép cứu hộ động vật hoang dã đấy. Cái gì? Tiểu Trần lại có giấy phép cứu hộ à? Vậy là chuyến này anh ta đã thoát rồi. Sao lại có giấy phép cứu hộ mà lại được thoát? Bởi vì giấy phép cứu hộ có quy định là ai phát hiện, người đó chịu trách nhiệm. Nói đơn giản là 3 con hổ này thuộc về Tiểu Trần rồi. Không ngờ có chuyện này. Cúp cuộc gọi video, mọi người vẫn còn im lặng một lúc, không gian vẫn yên tĩnh. Ngay lúc này, một tiếng bước chân vang lên trong rừng. Nghe có vẻ không ít người, mấy người liền ra khỏi lều kiểm tra. Chỉ thấy trong rừng có khoảng 7-8 người. Là lãnh đạo của Sở Quy hoạch thành phố và Sở Lâm nghiệp thành phố. Bên cạnh còn có một người lạ. Người này có vẻ là Phó Giám đốc Bạch Nguyên. Nhân viên chăm sóc vừa bị bắt, Phó Giám đốc này đến làm gì? Không phải là đến để đòi hỏi sao? Trong khi mọi người đang thảo luận, hai nhóm người gặp nhau, ánh mắt của Giám đốc Bạch Nguyên ngay lập tức khóa chặt vào con báo đen đang nằm không xa. Nhanh chóng bắt con báo đen này lại. Các anh có ý gì vậy? Con báo đen này hiện tại thuộc quyền của Tiểu Trần. Các anh có quyền gì mà bắt? Giám đốc Bạch Nguyên cười lạnh một tiếng, lấy từ trong túi ra một tờ giấy. Trên tờ giấy có 3 dấu đỏ của chính quyền địa phương. Và trên đó ghi rõ thông báo về việc Sở Mộc Dã tiếp nhận báo đen từ vườn động vật hoang dã. Vương nhìn Giám đốc Bạch Nguyên với ánh mắt lạnh lùng, lại nhìn sang hai vị lãnh đạo bên cạnh, Giám đốc Văn và Giám đốc. Về vấn đề xử lý con báo đen, không phải do viện nghiên cứu của chúng ta chủ trì sao? Vâng, là vậy đấy. Vương, anh cũng biết đấy, chúng tôi và các anh luôn có hợp tác lâu dài. Và lần này Giám đốc Bạch Nguyên còn mang đến một số đối tác đầu tư. Đó đều là những dự án tốt. Đúng vậy, còn có một tin vui nữa. Đó đều là những dự án tốt. Đúng vậy, còn có một tin vui nữa. Trước đây các anh đã nói, không phải là có một đơn xin cấp kinh phí cho việc nghiên cứu đó sao? Bây giờ đơn đó đã đi vào quy trình rồi. Mấy câu nói này làm cho Vương hoàn toàn ngỡ ngàng. Anh ta muốn nói giúp Tiểu Trần vài câu, nhưng không biết nói gì. Thấy Vương không có phản ứng gì, Giám đốc Minh đã đứng ra. Giám đốc, thế này không thể làm như vậy được. Vương im lặng trong lòng. Các anh bây giờ làm như vậy thật sự là đến để gặt trái rồi. Giám đốc Minh, lần này các anh thực sự có một chút thiệt thòi.
các anh sẽ nhận được sự đền bù thích đáng. Và chúng tôi, là lãnh đạo, dự định trong thời gian này sẽ đến gặp các anh để thảo luận về hợp tác. Hợp tác đôi bên cùng có lợi mới là con đường đúng đắn. Ngay lúc này, một tiếng gầm thấp vang lên. Giám đốc Bạch Nguyên và những người khác đã bắt đầu bắt con báo đen. Nhưng chưa kịp lại gần, con báo đen đã nhảy lên. Chỉ 2-3 bước đã bay lên trời, bỏ miệng gầm gừ về phía mấy người. Lợi dụng thời cơ, nó lao tới nhanh chóng. Ánh mắt lạnh lùng của con báo đen khóa chặt vào giám đốc Bạch Nguyên. Thân hình nó nhanh chóng lao đến. Chỉ trong 2 bước, nó đã tránh được lưới. Vừa cào giám đốc Bạch Nguyên một nhát, nó quay người bỏ chạy. Gửi cho tôi một mũi tiêm gây mê. Các tay súng đã chuẩn bị sẵn sàng. Họ không chút chậm chế, trực tiếp bắn 2 phát. Nhưng con báo đen như thể có mắt sau lưng. Một cú trượt nhanh chóng né được. Nhìn theo con báo đen biến mất trong rừng, giám đốc Bạch Nguyên dậm chân tức giận. Tại sao các anh lại thả nó ra? Nếu để trong lồng thì sao lại có nhiều chuyện như vậy? Ôi, không thể chịu được nữa. Làm việc không đâu vào đâu. Ai đã làm vậy thì bước ra. Ánh mắt đầy lửa. Giám đốc Bạch Nguyên nhìn quanh, không ai đứng ra. Cuối cùng ánh mắt của giám đốc Bạch Nguyên dừng lại trên 2 vị lãnh đạo thành phố. Việc này phải xử lý thế nào? Nhanh đi tìm đi. Chẳng lẽ con này có thể tự quay lại sao? Chưa dứt lời, con báo đen lẽ ra đã biến mất, lại thật sự quay lại. Mọi người tại hiện trường đều ngỡ ngàng. Giám đốc Bạch Nguyên lại tức giận chuyển thành hành động, lập tức chỉ huy vài nhân viên mang về vương quốc. Nhưng ngay lúc này, 2 tiếng động nhỏ đột ngột vang lên. Chỉ thấy trong rừng, một người và 3 con hổ bước ra. Đó là báo đen của tôi. Ai dám bắt? Người đàn ông vừa trở về từ rừng đã phát hiện mấy người đang bắt con báo đen của anh ấy. Người đàn ông có thân hình rất linh hoạt. Anh ta trực tiếp dọa lui 2 người. Trong khi đó, giám đốc Bạch Nguyên nhìn thấy 2 con hổ và con hổ sói trong tay Tiểu Trần. Ánh mắt anh ta sáng lên đầy tham lam. Hóa ra là hổ đen. Mà con hổ trong tay anh ấy có vẻ là một con hổ xanh. Nếu có thể mang những con thú này về, không phải sẽ kiếm được một mớ tiền sao? Suy nghĩ đến đây, giám đốc Bạch Nguyên lập tức đi đến trước 2 vị lãnh đạo. Giám đốc Văn, điều kiện của tôi đã thay đổi. Bây giờ tôi không cần con báo đen nữa. Tôi muốn 3 con hổ đó của anh ấy. Đặc biệt là con hổ con màu xanh. Nhưng cũng có thể, điều kiện tôi đã hứa với bạn sẽ gấp đôi. Vậy thì, những con hổ mà giám đốc Minh có, chúng từ đâu mà đến vậy? Chính Tiểu Trần là người đầu tiên phát hiện ra chúng. May mắn là Tiểu Trần còn có giấy phép cứu hộ động vật hoang dã. Phù hợp với quy định trong giấy phép cứu hộ, ai phát hiện, người đó chịu trách nhiệm. Ai ngờ anh ta lại có giấy phép cứu hộ. Bây giờ thật sự khó xử rồi. Giám đốc Bạch Nguyên, không phải là chúng tôi không giúp anh, chắc chắn là bị thằng nhóc đó làm trước rồi. Giám đốc Bạch Nguyên không ngờ mọi chuyện lại phức tạp như vậy. Nhưng cũng không phải là không có cách. Anh ta lập tức gọi một cuộc điện thoại. Sau một cuộc trò chuyện ngắn, giám đốc Bạch Nguyên đưa điện thoại cho Vương. Dù còn nghi ngờ, nhưng Vương vẫn nhận điện thoại. Khi tiếng nói vang lên trong điện thoại, Vương không chỉ bất ngờ, anh ta không ngờ người này lại có ảnh hưởng lớn đến vậy. Được rồi, lãnh đạo, tôi hiểu rồi. Cúp điện thoại. Giám đốc Bạch Nguyên cười tươi, anh ta nhìn Tiểu Trần với vẻ mặt như nhìn miếng thịt trên thớt. Các anh đi rời xe tôi đi, để tránh khi bắt hổ không bị vướng. Giám đốc Bạch Nguyên đổi xe rồi. Xe này chắc cũng phải tốn không ít tiền nhỉ. Không đắt đâu, là xe cũ mua lại. BMW này có 60.000 thôi. Rẻ thế, đáng tin đấy. Yên tâm, xe đã được kiểm tra chính thức, có bảo hiểm và lịch sử bồi thường miễn phí. Tình trạng xe rõ ràng. Mua ở đâu vậy? Mua ở Guaxi, xe cũ đấy. Xe còn bảo hành 20.000 km nữa. Mua xe cũ có bảo hành mà. Tiểu Trần nhìn vẻ mặt kiêu ngạo của giám đốc Bạch Nguyên, lắc đầu, rồi lấy điện thoại ra, gửi tin nhắn cho ông nội đã nghỉ hưu của mình. Anh chỉ giỏi nịnh người thôi nhỉ. Còn tôi, không có ai tôi phải sợ. Gửi tin nhắn cho ông nội đã nghỉ hưu của mình. Anh chỉ giỏi nịnh người thôi nhỉ. Về phần lưng, tôi, Tiểu Trần, chưa bao giờ sợ ai cả. Thằng nhóc, lại muốn nịnh người à? Tôi khuyên anh đừng phí công vô ích. Tôi vừa giới thiệu vài công việc nhỏ cho thành phố. Anh nghĩ ai mới có quyền mang hổ đi? Ồ, có vẻ như có ai đó đã nhắc đến con át chủ bài rồi. Không ngờ lại có trò này. Tiểu Trần, thế này là đang làm việc cho người khác rồi. Thật tiếc quá. Mọi người đều cảm thấy rất tiếc. Ngay lúc này, điện thoại đổ chuông. Giám đốc Bạch Nguyên tự mãn bắt máy, còn mở loa ngoài. Lãnh đạo, sao rồi? Người ta là ai vậy? Anh vừa nói là của vườn động vật nào? Vườn động vật Hồng Long đấy. Có vấn đề gì không? Ông của Tiểu Trần là một cựu chiến binh, có liên hệ với các thế hệ đi đầu trong chính quyền. Ôi, có vẻ như có người đang nhắc đến con át chủ bài. Tại hiện trường, mọi người đều bị sự liên quan của Tiểu Trần gây sốc. Nhưng giám đốc Bạch Nguyên vẫn không nỡ bỏ cuộc. Lãnh đạo, nếu như vậy, những khoản đầu tư tôi đã hứa sẽ gặp khó khăn. Tôi cũng muốn thúc đẩy dự án này, nhưng Tiểu Trần... Lãnh đạo chưa nói xong, nhưng mọi người tại hiện trường đã hiểu ý nghĩa mà ông ta muốn nói.
Tiểu Trần suy nghĩ một lúc, anh cảm thấy không nên làm người khác khó xử. Lãnh đạo, tôi là Tiểu Trần, giám đốc hiện tại của vườn động vật Hồng Long. Tôi nghĩ vấn đề này không cần phải quá phức tạp. Nếu giám đốc Bạch Nguyên thật sự thích hổ, hãy cho anh ta một cơ hội thi đấu công bằng đi. Con hổ muốn theo ai thì sẽ đi theo người đó. Như vậy cũng không có ai nói tôi ỷ thế hiếp người. Anh cũng đừng làm bộ tốt bụng nữa. Nếu muốn lừa tôi thì cứ nói thẳng ra. Con hổ đã theo anh về rồi. Nếu là cạnh tranh công bằng, chắc chắn nó cũng sẽ theo anh. Vậy anh nghĩ thế nào? Chúng tôi có một con hổ trắng. Nếu anh có thể thuần phục con hổ trắng này, để nó theo anh, vậy thì chúng tôi cũng sẽ từ bỏ quyền tranh giành 3 con hổ này. Cùng lúc đó, những khoản đầu tư tôi đã hứa với thành phố tôi sẽ không thiếu. Nhưng nếu anh không thuần phục được, anh mang hết về đi. Các anh đi lấy hợp đồng trong xe. Tiểu Trần tốt nghiệp rồi, cái đó mới là cái bẫy. Tôi cũng mỗi năm phải thay 3 con hổ trắng. Nhân viên chăm sóc, tất cả đều bị con này cào phải nhập viện. Có một người suýt nữa thì mất mạng. Một nhân viên biết chuyện đã 5 lần 7 lượt khuyên bỏ cuộc. Nhưng Tiểu Trần thật sự không quan tâm, chỉ ký vào hợp đồng mà họ đưa tới. Nhìn thấy chữ ký của Tiểu Trần trên hợp đồng, khóe miệng giám đốc Bạch Nguyên nở nụ cười. Chờ đi, tôi sẽ bảo người mang lệnh bắt hổ trắng tới. Giám đốc Bạch Nguyên hành động rất nhanh, chỉ trong 2 tiếng rưỡi, một chiếc xe vận chuyển mang hổ trắng đến. Con hổ trắng dài gần 2,5 mét, cân nặng hơn 300 cân, gầm gừ, nhìn thật sự rất oai. Giám đốc, xe của anh chạy nhanh quá. Ha ha, đương nhiên rồi. Mới mua ở Guaxi mà. Mua xe cũ ở Guaxi có bảo hành. Nhìn thấy hổ trắng đến, Tiểu Trần lập tức kích hoạt khả năng lắng nghe sự sống của động vật. Nhưng giám đốc Bạch Nguyên thấy Tiểu Trần vẫn nhắm mắt. Con tưởng Tiểu Trần sợ chết thì cứ nói thẳng ra đi. Nhận thua rồi rút lui đi. Chỉ có anh, làm sao có thể thuần phục hổ trắng của chúng tôi? Thật là chuyện ngớ ngẩn. Anh là chó à? Go go go, cứ kêu mãi. Lườm giám đốc Bạch Nguyên một cái. Tiểu Trần đi thẳng vào trong lều, tìm một lúc lâu, tìm được một bình nước nóng. Giống như những con thú dữ khác, hổ trắng cũng vì vấn đề an toàn mà nổi giận. Nhưng điều khác biệt là nguồn gốc an toàn của nó rất đặc biệt. Chính là cái bình nước nóng mà Tiểu Trần đang cầm. Đúng rồi, chính là cái này. Tôi đã tìm cái này lâu lắm rồi. Con hổ trắng nóng giận không còn nữa. Thay vào đó là một con vật đang cố gắng nũng nịu trong lồng. Cái quái gì thế này? Con hổ trắng tức giận ôm bình nước nóng. Chơi vui vẻ lắm. Mọi người đều ngạc nhiên. Con hổ dữ đâu rồi? Trông dáng vẻ chơi với bình nước nóng này giống như một đứa trẻ vậy. Quan trọng là con hổ nhà ai lại thích chơi với bình nước nóng thế? Mọi người không biết rằng con hổ trắng nhỏ không có bạn chơi, chỉ có một cái bình nước nóng mà mẹ nó mang về từ khi mẹ nó qua đời, và bình nước nóng bị đập vỡ. Con hổ trắng mất đi đồ kỷ niệm, vì vậy nó trở nên rất dữ dội, mọi thứ đều mất đi. Sự trùng hợp chỉ là trùng hợp thôi, không tính đâu. Vậy thì để tôi khiến anh thua tâm phục khẩu phục. Tiểu Trần lập tức mở lồng xe. Chưa kịp ngừng mọi người, chân trước của con hổ trắng đã bước ra, có vẻ như chuẩn bị nhảy ra tấn công, nhưng Tiểu Trần lại mỉm cười và đưa tay ra, nhẹ nhàng xoa đầu con hổ trắng. Trời ơi, đây là tình huống gì vậy? Tiểu Trần có ma lực à? Không thể nào. Đúng là có phép thuật. Giám đốc Bạch Nguyên, giám đốc, đây có phải là trùng hợp không? Người đàn ông chỉ mất 1 ngày để thuần phục một con hổ đen, một con hổ trắng và một con hổ Nam Trung Hoa. Khi biết kỹ năng thuần thú thần kỳ của người đàn ông này, giám đốc vườn động vật Sở Mộc Dã lập tức tới hiện trường, muốn nhờ Tiểu Trần giúp xem xét một con hổ trắng hành 6 kỳ lạ. Vậy là Tiểu Trần đã đưa 4 con hổ quý của mình trả về vườn động vật Hồng Long của mình. Sau đó, anh ấy đến nơi con hổ trắng đang sống, chỉ thấy một con hổ trắng đang nhấp nhô trên mặt nước, cứ bắt cá liên tục. Một lần rồi lại một lần, con hổ trắng đã đuổi người câu cá đi. Gậy câu vung ra, người câu cá muốn nhảy xuống nước để đối phó với hổ trắng. Có thể thấy rằng tôi không cần phải học kỹ năng phỏng vấn. Bây giờ, chúng ta đã hoàn thành công việc này. Căm phẫn đổi sang một cuộc điều tra mới. Con hổ trắng này lúc nào cũng như vậy sao? Vâng, lúc nào cũng thế, nhưng chỉ cần có người là nó lại phun nước. Kết quả nghiên cứu của chúng tôi cho rằng con hổ trắng có thể đang trả thù, là vì bị người câu cá làm bị thương, nên mới phun nước trả thù. Tiểu Trần gật đầu, chuẩn bị tiến lại gần xem tình hình con hổ trắng. Bất ngờ nước lại có dấu hiệu động. Một con cá sấu khổng lồ lao ra. Trời ơi, từ đâu ra con cá sấu này? Một chuyên gia nghĩ ra một kế, lấy thức ăn chuẩn bị cho hổ trắng, ném về phía con cá sấu. Một phát, con cá tươi bay thẳng vào đầu con cá sấu. Ai đánh vào đầu tôi vậy? Đầu của tôi quan trọng nhất đấy. Con cá sấu quay đầu và nhìn chằm chằm vào chuyên gia đang cầm xô chuẩn bị ném cá. Con định ném nữa hả? Con cá sấu lắc đầu một cái, lập tức lao về phía gia đình Sun. Trời ơi, sao con cá sấu này lại lao vào tôi? Con muốn ăn tôi nữa à?
Tin tôi đi, cá sấu chạy nhanh lắm. Chỉ chốc lát đã đến sát tôi, mở miệng lớn định cắn. Chuyên gia phản ứng nhanh, không kịp nghĩ, anh ta lập tức quỳ xuống đất, rồi bắt đầu lăn lộn. Sau khi con cá sấu cắn 2 phát, phát hiện ra chẳng cắn được gì, mắt nhỏ nhìn quanh. Nhìn một hồi mới thấy chuyên gia đang lăn. Trời ơi, lại còn biết lăn lộn nữa. Biết chiêu tuyệt chiêu của tôi là gì không? Con cá sấu mở rộng miệng, tiếp tục lao tới, chuẩn bị cho chuyên gia thấy thế nào là cách rớt. Dám đánh vào đầu tôi à? Không biết cái đầu tôi quan trọng thế nào à? Những giọt nước mắt này chắc chắn là ghen tị với tôi, muốn làm tôi ngốc đi. Đừng mơ nhé. Đúng lúc cá sấu sắp tấn công chuyên gia, bất ngờ lại dừng bước. Đột nhiên lại dừng bước. Con mắt nhỏ nhìn quanh. Có mùi cá, tôi thích ăn cá nhất. Muốn ăn không? Tôi vẫn chưa thay đổi đâu. Nước miếng tôi sắp chảy ra rồi. Thật là đáng trách, cái gì mà không ném cá đi. Nghe thấy tiếng lòng khẩn thiết của con cá sấu, Tiểu Trần không định trêu nó nữa, mà trực tiếp ném cá vào miệng nó. Con cá sấu lập tức nuốt cá ngay, rồi lại há miệng nhìn Tiểu Trần. Dù sao thì cá không phải của nó. Tiểu Trần trực tiếp ném hết cá trong xô, ném hết cho con cá sấu này. Nhiều cá quá, nhiều quá. Thật là hạnh phúc. Tôi ăn đây, tôi ăn. Tôi đang ăn, mà thằng này còn định bỏ chạy. Nhìn tôi quay cuồng trong cái chớt đây. Một con cá nhảy lên, lăn qua một bên. Con cá sấu lập tức bắt đầu lăn trong cái chớt. Không biết cá có bị lăn chớt không? Tiểu Trần không biết, nhưng anh ta biết rằng con cá sấu này đã lăn đầy cát lên mặt anh. Phi phi phi, người đã đủ lộn xộn chưa? Ăn một con cá mà còn làm trò lộn vòng trong cái chớt. Esi, tôi chóng mặt rồi. Con cá nướng vừa rồi sao lại không thấy? Thở dài, Tiểu Trần tiến lại phía con cá sấu, lật nó lại. Ở đây, tôi biết cá của tôi không chạy đâu. Tôi tò mò, tôi muốn ăn. Lại thêm một con cá nhỏ, lại muốn chạy. Nhìn tôi quay cuồng trong cái chớt. Nhìn con cá sấu này lại chuẩn bị quay cuồng trong cái chớt. Tiểu Trần không chút do dự, lập tức đè lên lưng con cá sấu, ngồi lên người con cá sấu. Ăn cá cho đàng hoàng, đừng làm loạn nữa, cả mặt tôi đầy cát rồi. Bị Tiểu Trần đè lên, con cá sấu lăn qua lăn lại mà không thể lật. Cuối cùng thì nó cũng không lật nữa và bắt đầu ăn cá. Những chuyên gia đứng xa xa khi thấy Tiểu Trần ngồi lên người con cá sấu. Mọi người đều ngớ người ra. Tiểu Trần, chuyện gì thế? Con có thể là chuyện gì nữa? Con này không hề ngoan chút nào. Ăn một con cá mà còn phải lăn lộn trong cái chớt. Tôi chỉ ngồi lên người nó thôi. Tiểu Trần, không phải vậy đâu. Ý tôi là, cá sấu này sao lại yên tĩnh như vậy? Không yên tĩnh đâu, nhìn kìa, nó vẫn đang vùng vây. Nếu nó cứ động thì đừng hòng có cá nữa. Tiểu Trần vỗ một cái vào trán con cá sấu. Cái vỗ này khiến các chuyên gia và Sengu Đông hoảng sợ, bản năng khiến họ muốn bỏ chạy, nhưng khi thấy cá sấu không nhúc nhích nữa, họ mới dừng lại. Không chỉ họ dừng lại, mà con cá sấu cũng dừng lại, chủ yếu là vì nó đã ăn hết cá rồi. Các anh còn cá không? Có, còn đây. Chuyên gia vừa nói vừa mang thêm vài xô cá. Tiểu Trần nhận lấy, lại lấy một con cá cho cá sấu ăn. Ngon quá, thật ngon. Con không? Nghe thấy tiếng lòng của con cá sấu, Tiểu Trần lại cho nó thêm một con. À, lại có cá rồi, chuyện gì thế này? Có ông nội nào không? Con cá sấu có vẻ hơi choáng, nó đang suy nghĩ rất lâu, giờ vẫn chưa hiểu. Tiểu Trần ngồi lên lưng nó. Thần tiên ông nội, lại cho tôi 2 con cá nữa đi, đây, cho anh ăn. Vừa nói xong, Tiểu Trần lại cho nó 2 con. Trời ơi, thật sự có ông nội sao? Thần tiên ông nội, tôi muốn nhiều cá lắm. Cá sấu lại thử cầu nguyện trong lòng. Tiểu Trần thấy con cá sấu có chút thú vị, lấy hết cá trong xô đổ cho nó. Con cá sấu nhìn chằm chằm vào đống cá rơi đầy đất. Thật sự có ông nội. Trời ơi, nhiều cá quá. Cá sấu không còn bí mật gì nữa, mở miệng rộng ra rồi ăn cá một cách vui vẻ. Ăn sạch cả xô cá, ăn đầy bụng cá. Con cá sấu cảm thấy mình sắp nổ tung rồi. Lúc này nó mới nhận ra có cái gì đó đè lên mình. Thần tiên ông nội, tôi giờ không thở nổi rồi. Có thể giúp tôi không? Hì hí, Tiểu Trần bất đắc dĩ cười, liền đứng dậy khỏi người con cá sấu. Tôi đã bảo rồi mà. Thật đấy, ông nội mà mạnh như thế. Thật ra tôi còn muốn có một cô vợ nữa. Thật sự coi tôi là hồ ly tinh à? Không có vợ đâu. Tiểu Trần cầm xô vỗ vào đầu con cá sấu. Không ai được đánh vào đầu tôi. Cái đầu của tôi rất quan trọng đấy. Tôi rất thông minh. Bị đánh vào đầu là sẽ ngu đi đấy. Tiểu Trần gõ vào đầu con cá sấu, sau đó lấy 2 con cá cuối cùng trong xô cho nó ăn. Con cá sấu nhìn những con cá trước mặt, rồi nhìn Tiểu Trần. Nó như hiểu ra điều gì đó. Đúng là người này là ông nội mà. Trời ơi, nước mắt trong tôi. Thần tiên là phải được cúng bái. Tôi cũng muốn được cúng bái. Hãy cho tôi một cô vợ, ông nội. Con cá sấu nhìn quanh, cuối cùng nhìn thấy con cá heo trắng ở bờ, lập tức lao tới, đụng đầu một cái, đẩy con cá heo về phía Tiểu Trần. Không được làm vậy. Con cá heo là sinh vật biển.
ra khỏi biển sẽ bị khô. Người đàn ông chỉ cho con cá sấu ăn 2 xô cá, mà bị nhầm tưởng là ông nội giáng trần. Vì vậy con cá sấu muốn lấy lòng người đàn ông nên đã đẩy con cá heo từ vùng nước chót lên bờ. Con cá heo này là động vật bảo vệ cấp 1, được gọi là gấu trúc nước đấy. Các chuyên gia không thể bỏ qua. Họ định lao lên cứu. Nhưng con cá sấu thấy các chuyên gia lao đến, lập tức lăn qua lăn lại chặn lại họ. Đây là món quà tôi. Tôi dâng lên ông nội. Ai dám nói gì, tôi sẽ cắn trước người đó. Tiểu Trần thở dài. Anh cũng không biết phải giải thích với con cá sấu thế nào. Với trí thông minh của con này, giải thích cũng chỉ là vô ích. Thôi được, cho mày một cơ hội. Đi sang bên kia chờ đi. Con cá sấu thấy có cá, nghĩ rằng lại là ông nội ban thưởng. Nó liền chạy qua mà không có chút do dự, muốn ăn cá. Khi thấy con cá sấu rời đi, các chuyên gia đã thở phào nhẹ nhõm. Họ bắt đầu chuẩn bị tiến lại gần con cá heo trắng để nghiên cứu. Nhưng chưa kịp tiến lại gần, con cá sấu lại chạy tới một cách vội vã. Đây là của ông nội. Không có phần của các người đâu, lại gần là tôi sẽ cắn các người. Con cá sấu liếc nhìn các chuyên gia, sau đó nó lại chạy nhanh và đẩy con cá heo về phía Tiểu Trần. Nhìn con cá sấu với vẻ mặt đắc ý, các chuyên gia cũng chỉ biết thở dài. Không thể lại gần được thì làm sao nghiên cứu được. Phục rồi, ai bảo con cá sấu này chỉ nghe lời Tiểu Trần chứ. Tiểu Trần, con cá heo trắng này tạm thời chỉ có thể nhờ vào anh. Tiểu Trần có làm được không? Chúng tôi đã nghiên cứu con cá heo trắng này một thời gian dài, nhưng kết quả chẳng được bao nhiêu. Trong khi mấy người đang thảo luận phương án nghiên cứu. Này, chợt nhìn thấy Tiểu Trần nhíu mày lại. Tiểu Trần, anh phát hiện ra gì rồi? Con cá heo trắng không phải là hành động trả thù, nó đang cầu cứu chúng ta. Nó có đồng đội bị mắc cạn. Các chuyên gia nhìn Tiểu Trần mà ngây người. Vì phát hiện của anh hoàn toàn khác biệt với kết quả nghiên cứu của họ. Không thể nào, nó có vết thương trên người sao? Và rồi lại đối mặt với người câu cá. Rõ ràng là hành động trả thù mà. Vậy con cá heo trắng chỉ đối phó với người câu cá thôi sao? Hình như không phải. Nó sẽ phun nước nếu có ai đến gần. Nhưng vấn đề là chúng ta cần xem xét. Con cá heo trắng cũng không phân biệt được ai là người câu cá. Không đúng, các bạn xem những vết thương này. Nếu không nhìn kỹ, thật sự giống như bị móc câu cá. Nhưng nếu nhìn kỹ, sẽ thấy hoàn toàn khác. Có vẻ thật sự không phải bị móc câu, mà giống như bị va phải. Vậy là giám đốc Tiểu Trần nói đúng. Con cá heo trắng không phải hành động trả thù, mà là cầu cứu. Thật sao? Nhanh chuẩn bị thuyền, đi cứu con cá heo trắng bị mắc cạn. Dù sao thì chúng tôi cũng phải đến xem. Nhanh chóng một chiếc xuồng đã đến bờ. Một vài chuyên gia và giám đốc lên thuyền. Con cá heo trắng đứng ở bờ rất lo lắng, liên tục thúc giục mọi người. Nhìn thấy con cá heo trắng, các chuyên gia tin tưởng hơn vào suy đoán của Tiểu Trần. Tiểu Trần, anh không lên thuyền sao? Không cần, tôi có thể làm cá sấu đi. Đến nơi tôi sẽ tìm cho các bạn một cô vợ. Thật hay là giả vậy? Chúa ơi, ngồi vững đi. Cá sấu lặn xuống đáy nước. Giờ đi nhé. Một cái vẫy đuôi. Cá sấu lao xuống nước, nước bắn lên. Con quà vội vã bơi ra khỏi mặt nước. May mà tôi biết bơi, nếu không tôi đã bị con này dìm chết rồi. Không ngờ là chiếc tàu cá sấu này. Chờ đã, sao lại không đi nữa? Con cá sấu lại quay lại, hai mắt ngây thơ nhìn Tiểu Trần. Tiểu Trần một lúc không biết nó có cố tình không, hay là cố ý. Thôi được rồi, tôi vẫn ngồi thuyền vậy. Lúc này, một tiếng kêu vang lên, Tiểu Trần dưới nước bị đẩy lên. Là con cá heo trắng, thấy mọi người đi chậm, liền vội vàng đến giúp. Đi nhanh lên đi, các người sao chậm thế? Ôi chao, sao con cá sấu này lại cướp đi quyền của tôi làm ông nội vậy? Cá sấu lại lướt đi một cách nhanh chóng, lao xuống nước, rồi bắt đầu bơi điên cuồng. Các chuyên gia trên thuyền nhìn thấy tình huống xảy ra, cũng khá ngạc nhiên. Tôi đi đuổi theo con cá heo trắng. Nhanh lên, Tiểu Trần sắp bị bỏ lại rồi. Tiếng ồn vang lên, chiếc thuyền lao đi nhanh chóng, chỉ mất 10 mấy phút. Tiểu Trần cưới con cá heo trắng đã đến bãi cát. Các chuyên gia lái thuyền theo sát phía sau. Nhưng con cá sấu không biết đã chạy đi đâu. Giờ vẫn chưa quay lại. Con cá heo trắng đặt Tiểu Trần xuống, hít một hơi nước, hướng về một con cá heo trắng khác đang ở gần bờ. Nào, tỉnh lại đi, tỉnh lại đi. Tôi đã gọi cứu binh rồi. Cậu sẽ được cứu. Để cứu đồng đội. Nó đã làm vậy suốt thời gian qua. Dùng nước suối, đôi khi giúp đồng đội, đôi khi giúp người câu cá. Thật sự có con cá heo trắng mắc cạn. Và nó còn là con cá heo trắng hiếm có. Trông có vẻ đã hôn mê. Không biết có thể cứu sống được không? Dù sao thì hãy thử đẩy nó xuống nước xem sao. Mọi người tiến lại gần con cá heo trắng và bắt đầu đẩy. Chỉ vài lần đẩy, họ đã đẩy nó vào khu vực lặn. Nào, tỉnh lại đi, tỉnh lại đi. Sao vẫn không có động tĩnh gì? Nó chắc chắn thiếu nước. Con cá heo trắng không biết có cách cứu chữa nào.
chỉ biết liên tục hít nước, sau đó phun nước, thật tiếc cho con cá heo trắng hiếm có. Có lẽ đây là con duy nhất trên thế giới. Không thể để nó mắc cạn lâu. Ngay cả ông nội cũng không thể cứu sống được, chỉ có thể sau này làm mẫu vật trưng bày. Tiểu Trần nhìn thấy cũng thở dài. Nếu phát hiện sớm hơn, có lẽ vẫn có thể cứu sống được. Khi mọi người chuẩn bị rời đi, một tiếng vang nhẹ truyền vào đầu Tiểu Trần. Đau quá, đau quá. Đau quá, đau quá. Tiểu Trần mở to mắt, lập tức quay người. Anh đầu tiên nhìn về phía con cá heo trắng ở xa. Nó vẫn đang hít nước và phun nước, trong lòng chỉ nghĩ đến việc cứu đồng đội càng sớm càng tốt. Tiểu Trần lại nhìn về con cá heo trắng màu hồng. Đau quá, không thở được. Lỗ thoát khí dường như bị tắc. Đau quá, có lẽ là đau lưng rồi. Lần này, sự hồi sinh rõ ràng hơn, đúng là con cá trắng màu hồng. Tiểu Trần lập tức chạy về phía bờ. Tiểu Trần, ngài làm gì vậy? Cứu con cá trắng. Con cá trắng này vẫn còn cứu được à? Tiểu Trần, đừng phí sức nữa. Con cá trắng này nhìn là biết không cứu được rồi. Đúng vậy, các dấu hiệu sống gần như biến mất. Làm sao cứu đây? Tiểu Trần thật sự không nghe họ nói, chỉ tự mình đưa con cá trắng hồng về bờ, nhanh chóng đổ nước vào lỗ thoát khí. Người đàn ông đưa con cá sắc chớt về bờ, sau đó nhờ người mang đến từng xô nước, hướng vào lỗ thoát khí trên đỉnh đầu con cá, đổ nước điên cuồng. Sau khi đổ khoảng 10 mấy xô nước, lỗ thoát khí của con cá bất ngờ co lại. Một dòng nước mạnh mẽ phun ra. Cùng lúc đó, một viên đá lớn cũng phóng ra. Chết tiệt, thật sự cứu được rồi. Vậy là con cá trắng này thực ra chỉ bị viên đá kia làm nghẹt thở. Tiểu Trần làm sao phát hiện được vậy? Quá tuyệt vời. Vừa thán phục xong, con cá trắng hồng bắt đầu từ từ quay lại. Con người, cảm ơn bạn. Cảm ơn bạn đã cứu tôi. Con cá trắng khác cũng tiến lại gần Tiểu Trần, dùng đầu to của nó cọ vào Tiểu Trần, biểu thị lòng biết ơn trong sự hồi sinh. Được rồi, giờ không còn chuyện gì nữa. Các bạn nghỉ ngơi đi. Tôi cũng chuẩn bị đi rồi. Nhưng ngay lúc Tiểu Trần chuẩn bị rời đi, con cá heo trắng màu hồng phun nước về phía Tiểu Trần. Chặn anh lại. Đừng đi mà. Sao vậy? Các bạn không sao rồi mà. Tôi cũng phải đi rồi. Đừng đi mà, đừng đi. Đi theo tôi. Tôi đi với bạn. Đừng cắn góc áo của tôi. Bạn chỉ cần chỉ cho tôi chỗ thôi. Chúng ta sẽ đi thuyền. Chậm quá, con cá heo trắng lên đi. Con cá heo hồng trực tiếp cõng Tiểu Trần trên lưng, rồi đột nhiên lao vào đá. Tiểu Trần không cẩn thận lại nuốt một bụng nước, vội vàng ngẩng lên. Ôi trời, lại đến nữa. Bạn sao vậy? Chúng ta phải lặn xuống. Tôi không giống các bạn. Tôi không thể nín thở lâu được. Không sao, tôi sẽ nhanh thôi. Con cá heo hồng dường như rất vội vàng. Tiểu Trần lần này đã có kinh nghiệm, tận dụng từng hơi thở theo con cá heo xuống nước. Lúc đó, các chuyên gia đang nghiên cứu viên đá trước đó, nhưng họ vừa quay đầu thì phát hiện con người đã biến mất. Tiểu Trần, người vừa mới ở đây mà. Mọi người không biết bơi, phải đi tìm thử xem. Thôi đi, mấy người đều là vịt không biết bơi. Hay là gọi điện thoại, tìm người giúp. Đã thay điện thoại cho bạn rồi, khá đắt phải không? Không đắt đâu, điện thoại cũ mua lại rất rẻ. Tôi mua chiếc điện này chỉ mất hơn 2.000 thôi. Rẻ hơn hẳn so với mẫu cũ. Quan trọng là bây giờ mẫu mới cũng không có nhiều nâng giá giảm một nửa, mua điện thoại cũ càng tiết kiệm. Thật rẻ đấy. Chắc chắn rồi. Chuyển nhượng là một nền tảng nổi tiếng về hàng cũ. Điện thoại đều qua kiểm tra chất lượng nghiêm ngặt nhiều lần. Chắc chắn hơn so với các đồ cũ thông thường. Cả laptop trên đó cũng rất tốt. Mua đồ cũ đáng tin cậy, tôi giới thiệu chuyển nhượng. Ngay lúc này, Tiểu Trần phá nước mà ra, hai con cá heo trắng theo sát phía sau. Sao lại chỉ bây giờ mới lên? Chúng ta sắp đến rồi. Không chịu được nữa, tôi chỉ có thể nín thở trong 5 phút, không lên được. Tiểu Trần, chuyện gì vậy? Cá voi trắng còn có bạn bị mắc kẹt, nhưng đó là một con sông ngầm. Tôi không thể qua đó, còn có bạn bị mắc kẹt. Là bị mắc kẹt sao? Không phải bị mắc kẹt, và bạn này hình như không phải là cá heo trắng. Tôi đã chụp một bức ảnh, các bạn xem đi. Tiểu Trần vừa nói vừa lấy bức ảnh, chụp dưới nước ra cho mọi người xem. Các chuyên gia ngay lập tức tụ lại xem, trong ảnh là một bóng hình mờ. Thân dài, cũng giống như cá heo trắng, có một chiếc miệng dài. Cái này giống như là cá măng gơ, đặc biệt là giống cá măng gơ. Cậu nói là cá măng gơ sông Dương Tử à? Đúng vậy, cá măng gơ sông Dương Tử. Dù xét về thân hình hay diện mạo, đều cực kỳ giống cá măng gơ. Nhưng cá măng gơ không phải đã bị tuyên bố tuyệt chủng rồi sao? Đúng vậy, chính vì cá măng gơ đã tuyệt chủng, nên chúng tôi mới không chắc chắn lắm. Phải làm sao, còn làm sao nữa? Xuống kiểm tra thử xem, đây là cá măng gơ thật mà. Năm 2003 phát hiện lần cuối.
Năm 2019 bị tuyên bố tuyệt chủng của cá manga dương tử. Súng thôi, tôi đã cố gắng hết sức, thà tôi nặng mấy chục cân. Cũng phải đi kiểm tra xem thật hay giả. Đừng vội, nếu thấy thì nói, không thì thôi. Bây giờ tình hình là chúng ta không thể đến khu vực sông ngầm, gọi người giúp đi, ít nhất phải mang theo vài bộ đồ lặn và bình oxy. Nếu không, chẳng thể làm gì được. Các chuyên gia liền bắt đầu gọi điện thoại. Nghe tin về sự tồn tại của cá manga, thuyền nhanh chóng đến nơi Tiểu Trần và mọi người đang ở trên nước. Khi thuyền đến, ngoài một vài người giúp đỡ, còn có một phóng viên của đài truyền hình địa phương phát hiện cá manga đã tuyệt chủng sau nhiều năm. Việc này rất lớn, phóng viên chắc chắn phải đến ghi hình. Tiểu Trần không bận tâm, sau khi lấy được bộ đồ lặn, Tiểu Trần dẫn các thợ lặn khác cùng xuống nước để ghi lại thông tin đầy đủ hơn cho buổi khảo sát. Thợ lặn còn mang theo một máy quay thể thao xuống, các chuyên gia và phóng viên chỉ có thể đứng trên bờ xem các hình ảnh truyền về từ máy quay thể thao. Tiểu Trần và các thợ lặn đã vào nước. Cá voi trắng rất gấp, dẫn Tiểu Trần đi về phía dòng sông ngầm. Cả nhóm đi theo một khe hẹp. Đi qua, Tiểu Trần ngay lập tức nhìn thấy con cá lớn bị mắc kẹt trên bờ. Con cá dài tới 6 mét, nặng gần nửa tấn. Một cái đuôi dài chiếm ngày mồng 1 tháng 3 chiều dài cơ thể. Bụng có màu trắng, phần trên cơ thể có đốm màu xám. Là cá manga, đúng là cá manga. Trời ơi, tuyệt chủng bao nhiêu năm rồi mà cá manga lại xuất hiện trở lại. Các chuyên gia mới thấy hình dáng con cá lớn, đặc điểm như cái yếm của nó quá rõ ràng. Ai nhìn vào cũng biết ngay. Tiểu Trần, anh nhìn chi tiết này đi. Cảm giác như cá manga này bị mắc kẹt ở đâu đó. Nghe các chuyên gia nói, Tiểu Trần cũng nhíu mày. Anh ấy cũng nhận ra có điều gì đó không ổn. Cá manga trông có vẻ bình thường, da ẩm ướt, hơi thở kéo dài, nhưng nó chỉ nằm im. Ngày lễ phụ nữ sắp đến gần, mọi người đều đã tỉnh dậy. Tôi đã tìm được người giúp đỡ. Bạn được cứu rồi. Cá voi hướng về phía cá manga, hình như muốn gọi thức dậy. Nhưng cá manga vẫn không động đậy. Tiểu Trần, anh nhìn xem, có một chiếc lưới đánh cá. Một nhóm chuyên gia đến gần đuôi cá manga, kiểm tra kỹ và quả thật phát hiện ra nguyên nhân. Một chiếc lưới đánh cá khổng lồ mắc vào đuôi cá manga. Chết tiệt, lưới lớn thế này, cá manga chắc chắn đau đớn lắm. Chết tiệt, ai là người đã thả cái lưới này? Đây là cá manga mà. Lúc này cá manga dường như biết có người đến cứu mình. Con người cứu tôi. Đuôi tôi bị mắc kẹt. Đau quá, Tiểu Trần không chút do dự rút dao ra, cắt đứt lưới đánh cá. Lưới bị cắt đứt nhưng dây vẫn mắc vào thịt. Tiểu Trần và những người thợ lặn khác cẩn thận lấy từng đoạn dây mắc vào thịt, từ từ lấy ra. Cuối cùng đuôi không còn đau nữa. Nhưng hơi thở của tôi vẫn rất khó chịu. Cá manga vẫn còn đau. Tiểu Trần nhìn nó cũng trầm tư. Anh không ngờ vấn đề của cá manga không chỉ có cái lưới đánh cá. Anh ấy, trong sông ngầm, anh ấy phát hiện ra một con cá dài 6 mét. Cá manga bị mắc lưới. Tiểu Trần lập tức giúp cắt lưới. Nhưng cá manga vẫn trong cơn đau đớn. Vì vậy, Tiểu Trần lại kiểm tra cơ thể cá, nhưng không phát hiện ra gì. Khi Tiểu Trần đang bối rối, các chuyên gia trên bờ thông qua camera dưới nước phát hiện có điều bất thường. Có vấn đề, cái vây của cá có vấn đề. Tiểu Trần, anh kiểm tra ngay đi. Tiểu Trần với vẻ nghi ngờ vừa trấn an cá manga, vừa nhẹ nhàng mở mang miệng cá. Ban đầu cá manga không động đậy, bỗng nhiên bắt đầu quẫy mạnh. Đừng động đậy, tôi đang giúp bạn đây. Tiểu Trần an ủi cá manga, nhẹ nhàng vuốt ve. Hình như có hiệu quả, cá manga bình tĩnh lại. Sau đó, Tiểu Trần nhẹ nhàng mở mang miệng cá, chỉ thấy một túi nhựa màu đỏ đang mắc trong miệng cá manga. Chết tiệt, hóa ra bị túi nhựa kẹt rồi. Đừng động đậy, tôi sẽ lấy túi nhựa ra cho bạn. Cùng với động tác của Tiểu Trần, túi nhựa màu đỏ mang theo máu trắng của cá manga dần dần được lấy ra. Hơi thở đã tốt hơn nhiều. Cảm ơn bạn, con người. Bạn đã chịu khổ rồi. Đây, tôi có thức ăn cho bạn. Thật sự có thức ăn sao? Cảm ơn bạn, con người. Có thể ăn thì có thể sống. Con cá manga này chắc là không sao nữa rồi. Vừa là lời đánh cá, lại còn túi nhựa nữa. Thật sự khổ sở hết mức. Những người thợ lặn nhìn cá manga ăn cá, mỉm cười. Giống như một loài động vật quý hiếm, cảm thấy rất thỏa mãn. Nhưng ngay lúc tiếp theo, một tiếng kêu đột ngột phát ra từ miệng cá manga. Cá mà cá manga nuốt vào bụng lại bị nó nhổ ra hết. Và còn chưa xong, cá manga tiếp tục nhổ nhưng lại không có gì ra ngoài. Khó chịu quá, thật khó chịu. Bụng tôi đau quá. Cá manga liên tục dùng bụng đâm vào bờ, cố gắng đâm vào để giảm bớt cơn đau trong bụng. Tiểu Trần nhìn mà nhíu mày. Cá ăn vừa rồi không sao mà, sao lại ăn rồi lại nôn ra? Lúc này các chuyên gia trên bờ ngay lập tức đưa ra giải pháp. Chắc là đói quá lâu rồi. Thêm vào đó có thể bị viêm dạ dày.
Tiểu Trần, anh thử cho cá ăn thức ăn lỏng xem sao, xem nó có ăn không. Nghe theo lời khuyên của các chuyên gia, Tiểu Trần chỉ đạo sâu tổng. Không lâu sau, một chai glucose được đưa vào cơ thể cá măng, nhưng cá măng lại nôn ra. Toàn bộ lượng glucose đã được đưa vào lại bị nôn ra. Chắc không phải vì đói quá lâu. Suy nghĩ một hồi, Tiểu Trần quyết định để cá măng há miệng, tự mình dùng đèn tin kiểm tra tình hình, nhưng miệng cá măng lắc lư. Tiểu Trần nhìn một hồi, chỉ thấy một mảnh đỏ nhỏ, giống như túi nhựa vừa lấy ra. Này, Tiểu Trần không thèm quan tâm nhiều, lập tức kéo miếng đỏ ra. Lại là một túi nhựa. Chiếc bụng cá này cũng chứa túi nhựa. Tiểu Trần vừa nghĩ vừa tiếp tục làm. Cá măng lại nôn ra một lần nữa, có vẻ như là do Tiểu Trần đã lấy ra một cái túi. Lần này cá măng cuối cùng không phải chỉ nôn khan, một đống đồ màu đen vàng được nôn ra, toàn là túi nhựa. Tôi thật sự không biết phải nói gì nữa. Những kẻ vứt rác bừa bãi thật đáng chớt. Không ngờ lại có nhiều túi nhựa như vậy, may mà Tiểu Trần đã phát hiện ra. Nếu không thì hậu quả không thể tưởng tượng nổi. Tiểu Trần, bây giờ ông cho con cá măng uống chút glucose đi, xem nó có thể nôn ra thêm cái gì không. Các chuyên gia nói với Tiểu Trần về cách xử lý tiếp theo. Tiểu Trần nghe xong, lại cho con cá măng uống chút glucose. Cảm ơn ông. Bụng tôi cuối cùng đã đỡ đau rồi, đau một chút. Tiểu Trần xoa đầu nó. Không nói gì, hiện tại tâm trạng ông khá nặng nề. Ngay khi Tiểu Trần đang cảm thấy buồn, một con cá sấu bị lạc, đang bơi dưới nước tìm Tiểu Trần. Lão đâu rồi? Vừa nãy còn ở gần đây mà. Thật sự cá này ăn ngon quá. Ở đây còn một con nữa. Xem tôi lộn vòng trước người, con này dường như nghiện lộn vòng, trong nước lại tiếp tục lộn vòng, tạo ra sóng nước dữ dội, đến mức làm kinh động một con vật lớn. Con vật lớn thấy cá sấu biến mất, nó liền đuổi theo. Con cá sấu cảm thấy có điều gì đó không ổn. Tôi cảm thấy ngứa trên đầu. Ôi trời, con cá lớn thế này, không thể đấu lại, chạy thôi. Con cá sấu lập tức chạy nhanh. Con vật lớn nhìn con cá sấu chạy trốn, lại đuổi theo ngay. Bên kia, Tiểu Trần đã xử lý xong vết thương của cá măng, chuẩn bị rời đi, nhưng đúng lúc này, một cái đầu xanh lục từ dưới nước nhô lên. Đúng là con cá sấu đã chạy mất. Con cá sấu thấy Tiểu Trần lập tức phấn chấn, vội vã bơi lại gần. Ông thần ơi, cứu tôi với, có con vật lớn, giúp tôi đi. Con vật lớn nào? Lúc này sự nghi ngờ của Tiểu Trần mới lộ ra. Một bóng đen nhanh chóng lao đến, bóng đen dài đến hơn 10 mét. Nhìn kìa, có bóng đen dưới nước. Trời ơi, lớn thế này. Lúc Tiểu Trần phản ứng lại thì đã thấy một hình dáng khổng lồ lao ra khỏi mặt nước, dài hơn 10 mét, cái mỏ dài 2-3 mét và trong miệng là hàng loạt những chiếc răng nhọn. Kinh hoàng quá, con cá sấu chết tiệt, cản trở tôi đi vệ sinh. Xem tôi cản chết ngươi. Đã không thể đi vệ sinh rồi mà còn cản tôi. Con vật lớn này rất hung dữ, mồm lớn, to thật to. Hình như nó muốn cắn con cá sấu 2 cái để trả thù. Chiếc răng nhọn đó nhìn giống như trong các bộ phim về động vật. Tiểu Trần, ông, giữ nó lại, giữ nó lại. Đây là cá Tartan, sinh vật tiền sử, cá Tartan, ông phải giữ nó lại. Chúng tôi sẽ đến ngay. Tiểu Trần nhìn con vật lớn trước mặt. Người này thật sự mạnh mẽ, nghi ngờ sao sinh vật tiền sử lại xuất hiện ở lưu vực sông Trường Giang. Cho đến khi mồm cá Tartan lại gần thêm chút nữa, Tiểu Trần mới giật mình tỉnh lại. Đúng rồi, Tiểu Trần, khi ông bảo các chuyên gia đến, mang theo chuối và thuốc nhuận tràng. Chuối và thuốc nhuận tràng chưa rớt. Đừng vội lo lắng, mang đến là được. Cũng không có thời gian giải thích nhiều. Mấy người khiêng con cá măng bị thương lùi lại. Nhưng đất ở con sông ngầm này không rộng lắm, chẳng mấy chốc đã không thể lùi nữa. Nhìn con vật lớn sắp đuổi kịp rồi. Âm thanh vỡ nước vang lên, chính là mấy chuyên gia. Họ cũng theo đường sông mà đến. Nhanh lên, đưa tôi chuối và thuốc nhuận tràng mà các bạn mang đến. Các chuyên gia tuy không hiểu, nhưng vẫn lấy chuối và thuốc nhuận tràng ra. Đưa cho tôi đi. Tiểu Trần, thời gian rất gấp. Chúng tôi chỉ mang được những quả chuối hỏng. Khi nhận được từ Tiểu Trần, ông ấy lập tức ném mấy quả chuối vào miệng con cá Tartan. Cắn chết ngươi, cắn chết ngươi. Cản trở tôi đi vệ sinh. Không thể tha thứ, con cá Tartan hung dữ bắt đầu cắn mọi người. Nhưng Tiểu Trần đã ném mấy quả chuối hỏng và một gói thuốc nhuận tràng vào miệng cá Tartan. Con cá Tartan nhanh chóng nuốt hết vào bụng. Ngay khi nó tiến lên, chẳng mấy chốc bụng nó bắt đầu kêu rầm rầm. Ê, bụng tôi hình như có cảm giác rồi. Đúng rồi, chính là cảm giác này. Con cá Tartan tiếp tục lắc lư. Nhìn thấy con cá Tartan biến mất, Tiểu Trần vừa thở phào nhẹ nhõm, nhưng lại một tiếng động lớn vang lên. Con cá Tartan quay lại, lao thẳng về phía Tiểu Trần. Vẫn chưa đủ à? Lại thêm chút nữa, tôi sẽ phải đi vệ sinh mất. Tiểu Trần nhìn con cá Tartan, ngơ ngác một lúc. Cuối cùng ông mới phản ứng lại.
chắc chắn vẫn thiếu một chút nữa, vội vàng lấy gói thuốc nhuận tràng còn lại, rồi vứt hết vào bụng con cá ta tân. Con cá ta tân nhanh chóng lao vào nước. Lần này chắc không sao rồi. Đã có bao nhiêu chuối và thuốc nhuận tràng vào bụng rồi, ngay cả đá cũng phải ra thôi, chắc chỉ mất khoảng 10 phút nữa. Con cá ta tân quay lại. Thoải mái rồi, lâu rồi chưa thoải mái như vậy, con người này không tệ. Anh cho tôi ăn cái gì vậy? Ngon quá. Con cá ta tân rất vui vẻ, chính cái đó chữa khỏi táo bón cho nó, nên bây giờ nó rất thích ăn. Tiểu Trần mỉm cười, ném nốt mấy quả chuối hỏng cho nó. Con cá ta tân ăn xong, thậm chí còn dùng mỏ dai của nó cọ vào người Tiểu Trần. Tiểu Trần vỗ vào người nó, quay lại nhìn các chuyên gia đã lên bờ. Tại sao con cá ta tân lại xuất hiện ở đây? Chắc là do di truyền ngược dòng. Thực ra, đột biến gen và di truyền ngược dòng không phải là chuyện hiếm gặp. Con cá ta tân này có thể là trường hợp di truyền ngược dòng khá rõ ràng, nhưng vẫn cần kiểm tra thêm. Tiểu Trần, giúp tôi một việc. Cho phép chúng tôi lấy mẫu. Các chuyên gia mang theo dụng cụ tiến lên, chuẩn bị lấy mẫu từ con cá ta tân. Tiểu Trần bắt đầu xoa dịu con cá ta tân, vì có người đến gần. Đừng động đậy, tôi ôm bạn nhé. Đừng động đậy, không thể không nói, hành động này rất có hiệu quả. Con cá ta tân vốn còn hơi hoảng, nhưng lại thật sự bình tĩnh lại. Các chuyên gia vừa lấy mẫu vừa nhìn, ánh mắt họ đầy sự kinh ngạc không ngừng. Sau khi lấy mẫu, các chuyên gia lập tức bắt đầu kiểm tra tại chỗ. Chỉ sau 5-6 phút, kết quả đối chiếu đã có. Trời ơi, sự trùng hợp của chuỗi gen đạt tới mức 99% thật đáng kinh ngạc. Phát hiện lần này tuyệt đối là chưa từng có. Từ một góc độ nào đó, con cá ta tân trước mắt chính là sự tái sinh của loài cá ta tân thời tiền sử. Không chịu được nữa, tay tôi hơi run rồi. Nghe những lời của các chuyên gia, mọi người đều kinh ngạc không nói nên lời. Không ngờ lần cứu hộ này lại có thu hoạch to lớn như vậy. Tiểu Trần trấn tĩnh lại tâm trạng của mình, lập tức nhìn về phía các chuyên gia. Vì nếu giá trị nghiên cứu của loài cá ta tân cao như vậy, vậy nhà nước sẽ xử lý như thế nào? Chắc chắn là mang đi, rồi nghiên cứu sâu hơn. Mới nói được nửa câu, các chuyên gia bắt đầu thảo luận, nhìn con cá ta tân trước mặt Tiểu Trần. Họ nghĩ mang đi như thế không hợp lý lắm. Tiểu Trần, bạn cho phép chúng tôi thảo luận một chút được không? Tiểu Trần gật đầu. Sau đó, các chuyên gia dùng bộ đàm và báo cáo tình hình với Tiểu Trần trên bờ. Một cuộc họp ngắn được tổ chức. Cuối cùng, hai chuyên gia nhìn nhau, rồi nhìn Tiểu Trần. Các bạn nhìn tôi làm gì vậy? Các bạn đã quyết định xử lý như thế nào chưa? Tiểu Trần à, liệu ông có thể đi cùng chúng tôi đến viện nghiên cứu không? Không được, chắc chắn là không được. Tôi còn phải quản lý sở thú, không thể đi được. Vậy thì, con cá ta tân này chỉ có thể được nuôi ở sở thú của ông rồi. Ông thấy sao? Con cá ta tân sẽ được nuôi trong sở thú của tôi, không còn cách nào khác. Bây giờ con cá ta tân chỉ nhận ông thôi. Con cá ta tân lớn như vậy, chưa nói, sở thú có đủ chỗ để nuôi không? Nhưng con cá ta tân này sẽ gây ảnh hưởng không nhỏ đâu. Ông lo ngại về ảnh hưởng hay an ninh gì đó? Không cần phải lo. Nếu cá ta tân vào sở thú Hồng Long, an ninh sẽ do chính phủ địa phương sắp xếp, vệ sĩ sẽ duy trì, chi phí cũng không cần lo, nhà nước sẽ chịu hết. Không còn lựa chọn nào khác sao? Có đấy, không phải vừa nói rồi sao? Ông đi cùng chúng tôi đến viện nghiên cứu mà. Tiểu Trần một lúc lâu không nói được gì, nhưng các chuyên gia nói chi tiết quá, cả việc giải quyết an ninh và chi phí. Cuối cùng Tiểu Trần vẫn đồng ý, tất nhiên ngoài cá ta tân, cả con cá trắng cũng sẽ đi cùng Tiểu Trần, và con cá sấu ngốc ở bên cạnh. Sau đó là xe cảnh sát dẫn đường, lực lượng đặc biệt theo sau. Tiểu Trần chỉ cần ngồi trên xe ngắm cảnh, thật thoải mái. Lúc này ở sở thú Hồng Long, một người đàn ông có da mép đang đối đầu với Tiểu Trần và những người khác. Chúng tôi đã đưa ra giá cao 1 triệu đô la mua con hổ xanh con của các bạn vẫn không đồng ý sao? Biến đi, nếu không phải vì xã hội hiện đại, tôi đã đập vào mặt các cậu rồi. Tôi đã rớt cha của mày rồi. Nhanh chóng cất súng đi. Sợ cái gì, súng của tôi là do cấp trên đưa cho. Nếu bọn chúng còn dám đến, tôi chỉ cần một cuộc gọi là đến khu vực y quân. Sở Xây không kịp nói xong, đã bị ông Đại mạnh mẽ bịt miệng. Không thể nói, nếu nói sẽ bị bịt miệng. Lão Trương, nhanh chóng đuổi bọn chúng đi. Lão Trương cầm cái chổi quét đất, đánh mạnh vào mặt thằng nhỏ. Cái chổi quét phân rất mạnh. Một cú đánh đơn giản mà đã đánh đau rồi. Thằng nhóc tức giận suýt nổ tung. Bàn tay lắm nanh, các bạn chờ đó. Câu nói hăm dọa liền được thốt ra. Thằng nhóc mang theo người quay lưng rời đi. Tao đang đợi đây. Nếu mày muốn đến đây, tao sẽ bắn chết mày. Chắc chắn mà.
Dù tôi đã 90 tuổi rồi, nhưng vẫn có thể làm trò nhỏ cho mày. Cầm súng ngồi trên ghế, thẳng lưng, giọng nói đầy khí lực. Tuy nhiên khi đêm đến, vài bóng đen lén lút đến sở thú Hồng Long. Mọi người chú ý khi tiến vào, đừng làm ồn, tránh gây chú ý. Bọn chúng leo qua bức tường vào sở thú. Vì đã điều tra trước, chúng biết rõ vị trí mục tiêu. Chẳng mấy chốc chúng đã đến khu vườn hổ. Tiếng thở nghe thấy, một ngọn nến nhẹ nhàng bốc lên, mấy cọng thuốc mê được đốt lên. Chúng bắt đầu lan ra trong không khí. Nhưng con hổ đã ngủ say càng ngủ sâu hơn. Bọn chúng bắt đầu tìm kiếm. Rất nhanh phát hiện ra mục tiêu, một con nhỏ đang ngủ say trong vòng tay con hổ đen. Nhóm chuyên gia muốn mang một con cá ta tân cổ xưa đi đến sở thú, không chỉ yêu cầu chính quyền địa phương hỗ trợ, mà còn gọi đội đặc nhiệm. Khi đoàn đến sở thú, mấy bóng người lén lút đột nhiên xuất hiện. Xe cảnh sát dẫn đầu dừng lại ngay lập tức. Những người này thấy xe cảnh sát quay đầu đã chạy đi. Trưởng đội cảnh sát hình sự không chút do dự, lập tức nhảy xuống xe và chạy nhanh. Những người này có vấn đề, bắt ngay lập tức, cầm súng lên. Trưởng đội cảnh sát hình sự lập tức lao đến phía trước. Một vài thành viên đội cũng theo sát đến. Tiếng thắng xe lại vang lên. Xe chống bạo động đến sau. Cảnh sát vũ trang mang súng thật nhanh chóng bước ra. Chỉ mất chưa đầy nửa phút, 3 người đã bị bao vây kín mít. Nghe thấy người bị bắt rồi, Tiểu Trần nhịn cười, cũng đi qua xem náo nhiệt. Nhưng khi đến hiện trường anh ấy lại ngớ người. Thấy mấy người trong tay đang ôm một con hổ con. Lúc này điện thoại của Tiểu Trần vang lên. Tiểu Trần, chúng tôi bị trộm rồi. Con hổ con bị đánh cắp rồi. Tiểu Trần nhìn thấy mấy người bị bao vây và con hổ con trong tay họ, cảm thấy vừa buồn cười vừa tức cười. Bố, đừng lo, người đã bị bắt rồi. Vừa nói, Tiểu Trần chuyển cuộc gọi thoại sang video call. Ông ngay lập tức nhìn thấy tên trộm trong đám đông. Mặc dù gã này cuốn như bánh chưng, nhưng ông già vẫn cảm nhận được mùi khó chịu qua màn hình. Biết ngay là thằng nhóc này. Buổi sáng đã thấy gã không phải người tử tế. Bắt ngay, xử chốt đi. Bắn nó đi, xong. Bố ở nhà chờ đợi. Chúng tôi sẽ về ngay, lần này thu hoạch lớn đấy. Để lại một chút bí mật cho bố. Tiểu Trần cúp điện thoại. Thằng nhóc này lại dám cúp máy của tôi. Nhưng mà hắn nói thu hoạch lớn là gì? Bố, con đổi điện thoại mới rồi. Đắt lắm đúng không? Đã tốn bao nhiêu tiền rồi? Gần đây tôi đang dọn dẹp nhà cửa, phát hiện ra nhiều đồ cũ không dùng đến bị phủ bụi. Trước đây không có thời gian bán từng món lại lời tranh cãi, nên tôi gọi một dịch vụ thu gom đến. Họ đóng gói tất cả và mang đi. Không ngờ những món như máy tính, máy ảnh, máy chiếu cộng lại lên tới 6-7 nghìn. Nói thật, nhà ai mà không có vài món đồ cũ không dùng đến. Muốn xử lý nhanh chóng, tôi cực kỳ giới thiệu dịch vụ thu gom. Lúc này, tiếng động cơ ông Tô từ xa vọng lại. Ông Su và người đi cùng nghe thấy âm thanh, lập tức đi tới. Chỉ thấy một nhóm cảnh sát và đặc cảnh đang bàn bạc gì đó trong sở thú. Ông Su lập tức đi tới bên cạnh Tiểu Trần. Tiểu Trần, chúng ta sẽ tiếp tục xây dựng một trạm cư trú trong sở thú của các bạn, sắp xếp cảnh sát ca trực. Nhưng vấn đề lớn nhất hiện tại của sở thú là có quá nhiều góc khuất trong hệ thống camera. Sau này tôi sẽ báo cáo lên. Ý tưởng của tôi là kết nối hệ thống camera của sở thú với Tiên Mơ. Nếu có vấn đề gì, chúng ta sẽ biết ngay lập tức. Tiểu Trần vừa nghe vừa gật đầu. Quả là đội trưởng đội cảnh sát hình sự. Anh ấy thực sự rất toàn diện. Kết nối hệ thống camera với Tiên Mơ là rất hợp lý. Đây là ý nghĩa gì vậy? Sở thú của chúng ta chẳng phải vừa mới trộm vào sao? Có cần thiết để cảnh sát vào ở không? Ha ông già à, đương nhiên là không phải chúng ta vào quản lý. Tôi chỉ có nhiệm vụ giao hàng thôi, sau đó kiểm tra tình hình. Bước đi thực sự phải giao cho quân đội. Ôi, quân đội sao? Đừng lo, đợi chút nữa các anh sẽ hiểu thôi. Với lời nói của Tiểu Trần, một chiếc xe tải lại tiếp tục chạy đến. Cửa sau của xe tải được mở ra. Một con vật lớn lập tức. Đây chính là nơi ông nội ông đã nói tới. Đây là nơi được bao bọc bởi máy bay sao? Wow, thật tuyệt vời. Con cá sấu tìm một viên đá to, lật bụng lên, lập tức di chuyển đi. Ngay sau đó, lại một chiếc xe tải khác mở cửa. 2 con cá bay lên. Tên gọi là con cá trắng vừa nôn nước trước, đã bơi vòng 2 lần trong nước, có vẻ như rất hài lòng với môi trường ở đây. Đây là cá trắng. Lại còn một con màu hồng nữa. Câu của ông già chưa nói xong, một con cá trắng cũng đã xuất hiện. Còn ông già và những người xung quanh thì ngây ra. Cá trắng sông Dương Tử. Tiểu Trần, đây là cá măng gơ sông Dương Tử sao? Tôi đã thắc mắc sao lại có nhiều cảnh sát thế này. Thậm chí quân đội cũng vào. Hóa ra là phát hiện ra cá măng gơ sông Dương Tử.
Ông già, lần này ông đoán sai rồi. Cá trắng là lý do quân đội vào, nhưng không phải lý do chính. Còn một loài động vật khác, đó mới là trọng điểm. Có ý gì? Còn loài động vật khác sao? Trong lúc nghi ngờ, họ thấy chiếc xe cuối cùng. Chiếc xe này khác biệt với những chiếc xe trước. Ngay cả khi đến sở thú, vẫn có người ở bên trong. Tiếng va chạm liên tục vang lên từ trong xe. Cái va chạm này rất mạnh mẽ, rất mãnh liệt. Hai người bên cạnh đã mở to mắt, tò mò không biết con động vật cuối cùng là gì, lại có thể tạo ra một trận chiến lớn như vậy. Tiểu Trần cười khổ, trực tiếp ra lệnh mở cửa xe. Một con cá khổng lồ chạm vào cửa. Ông già nhìn nhiều, thấy nhiều, ngay lập tức nhận ra đó là con gì. Chết tiệt, đó là cá măng gơ. Cá măng gơ không phải đã tuyệt chủng rồi sao? Hơn nữa đã tuyệt chủng hàng triệu năm rồi. Sao lại xuất hiện lại được? Tuyệt chủng rồi, chắc chắn là tuyệt chủng. Tuy nhiên, các chuyên gia nói con cá măng gơ này là phản tổ. Còn lý do phản tổ thì không rõ. Tuy nhiên các chuyên gia đã so sánh gen, tỷ lệ tương đồng lên tới 99%. Ôi trời, điều này hoàn toàn có thể nói. Đây chính là cá manga đã tuyệt chủng. Sở thú Hồng Long chúng tôi đã hoạt động hơn 50 năm. Lần đầu tiên tiếp nhận loài động vật kinh ngạc như vậy. Nhưng đối với Tiểu Trần, con cá manga này, liệu vườn thủy sinh của chúng ta có nhỏ quá không? Không vấn đề gì, trong vài ngày nữa, những người trong ngành xây dựng thành phố sẽ đến, đào một hồ nước lớn khoảng 5-60 mẫu. Đến lúc đó, cá manga và các loài thủy sinh lớn khác sẽ được nuôi trong đó. Nhưng bây giờ chúng ta chắc không có đủ tiền để xây dựng hồ đấy. Không sao, tiền không cần chúng ta đóng góp. Tiểu Trần nhìn ông cười và kể lại những điều kiện mà các chuyên gia đã đưa ra, nói hết một tràng. Ôi, vậy là nhà nước sẽ chịu chi phí. Chúng ta chẳng phải đã kiếm được một món hời sao? Ha ha, trong khi mọi người đang nói chuyện, con chó Elastigirl trong sở thú chạy đến, vừa chạy vừa sủa. Khi con chó đến gần, Tiểu Trần mới nhận ra, trong miệng con chó Elastigirl có thứ gì đó. Đó là một thứ dài khoảng 20cm, phần dưới là một cái cán dài. Đỉnh của nó là một ống kim loại, lớn hơn cán gấp đôi. Tiểu Trần nhìn rõ hình dạng của nó, và anh ta ngẩn người. Các bạn nhìn xem, tôi nhặt được một báu vật. Đâu có phải báu vật gì. Đây rõ ràng là một quả lựu đạn mà. Một con chó Elastigirl đang treo một quả lựu đạn, lắc lư và đi đến trước mặt mọi người, muốn khoe khoang thứ đồ mà nó tìm được. Mọi người cúi đầu nhìn, ngay lập tức cảm thấy có gì đó không ổn. Cảnh sát trưởng phản ứng nhanh, lập tức dẫn mọi người rời khỏi khu vực và gọi đến đội cảnh sát đặc nhiệm và một thành viên trong đội báo. Cũng giữ khoảng cách với quả lựu đạn, khoảng cách hơn nửa mét, dừng lại quan sát tình hình. Cảnh sát trưởng xác nhận đó là một quả lựu đạn M69, có lẽ là vật phẩm còn sót lại sau chiến tranh. Nhưng trên quả lựu đạn có một vũng chất lỏng trong suốt không rõ nguồn gốc. Súng đội, chất lỏng trong suốt đó có thể là nước bọt của con chó Elastigirl. Nghe Tiểu Trần nói, rõ ràng hơi ngạc nhiên, cúi đầu và thấy con chó Elastigirl đang ngồi cạnh Tiểu Trần, lỗ mũi ngửa lên trời, nhìn ai cũng cảm thấy như đang nhìn thằng ngốc. Nếu vậy thì chúng ta tìm một nơi để kích nổ đi. Dưới sự sắp xếp của cảnh sát vũ trang, lựu đạn được đưa đến một nơi hoang vắng và bị kích nổ. Một tiếng nổ lớn, sức mạnh khá mạnh. Khi đám người đến gần, họ mới thở phào. Tiếng chó sủa lại vang lên. Quay đầu nhìn lại, chỉ thấy con Elastigirl kéo một sợi dây, phía sau còn kéo một chiếc hộp màu xanh. Tiểu Trần nhìn chiếc hộp và nhíu mày. Anh ta có một cảm giác không lành. Đội trưởng, cái hộp này có vẻ lạ phải không? Nhìn về phía anh, nhìn thấy chiếc hộp Elastigirl đang kéo, anh ta hơi sững lại, rồi cả người bất ngờ. Sau đó vội vàng hốt hoảng. Dừng lại, nhanh, bảo nó dừng lại. Đó là hộp quân sự. Nhìn thấy chiếc hộp đang được con Elastigirl kéo, vẫn có tia lửa bắn ra. Tiểu Trần không chút do dự, vội vàng chạy lên, lập tức kéo sợi dây ra khỏi cổ con chó. Chúng là những đồ chơi nguy hiểm, có thể phát nổ. Ồ, một tiếng nổ lớn. Nổ đầu của anh, mày không muốn sống nữa à? Mày dám đào cái này à? Dưới lời của trách của Tiểu Trần, đã sắp xếp cảnh sát vũ trang tiếp cận lần nữa. Vẫn là cảnh sát chuyên trách chống nổ. Anh ta cẩn thận tiếp cận, sau đó mở hộp ra. Đội trưởng, toàn là lựu đạn có cán gỗ, khoảng 30 quả. Nghe thấy tiếng hít thở, 30 của lựu đạn gỗ. Nếu nổ ra, tất cả mọi người sẽ gặp rắc rối lớn. Tất cả lùi lại 200 mét. Nổ tại chỗ. Lựu đạn còn sót lại, cái chúng ta sợ nhất là bị nổ. Không ai biết nó sẽ phát nổ lúc nào. Nổ trước là cách tốt nhất. Rất nhanh, tất cả mọi người đã rời khỏi vị trí ban đầu. Chú chó Hasiki ngồi bên cạnh Tiểu Trần, đôi mắt sáng lên nhìn tay cầm thẻ bài. Cha, thật vui khi nghe tiếng nổ ầm ầm. He he, đợi chút nữa rồi đi đào tiếp. Trời ơi, con chó này lại có thể đào được. Nó phát hiện ra thứ gì trong núi vậy? Không được, phải đợi đi theo xem. Một tiếng nổ lớn. 30 của lựu đạn đồng thời bị kích nổ. Sức công phá rất mạnh, thậm chí tại chỗ một đám mây nấm khổng lồ đã xuất hiện. Chú Hasiki nhìn mà đôi mắt sáng ngời. Không biết con quái vật trong núi nổ tung sẽ trông hoành tráng đến mức nào.
Nhân lúc không ai chú ý, Hatsuki nhanh chóng quay người, lén lút chạy khỏi bên cạnh Tiểu Trần. Tiểu Trần nhìn về phía đội dưới. Hai người nhìn nhau, đều gật đầu. Có vẻ như đội dưới và anh ta có chung ý tưởng. Ngô Quý vung tay, dẫn đội theo Tiểu Trần ma. Chỉ một lát sau, họ đã đến khu rừng bên cạnh sở thú. Không xa, Hatsuki đang làm việc chăm chỉ bên miệng một cái hố lớn. Không, từ xa, chú chó Hatsuki đang đào đất bắn tung tóe. Đào đất bay tứ tung. Tiểu Trần và Ngô Quý không can thiệp, cứ đứng bên cạnh nhìn. Không lâu sau, Hatsuki làm xong. He, lại là một món lớn. Nặng quá, không nâng lên được. Hatsuki kéo mãi không ra, đành phải vào trong hố, bắt đầu dùng 4 chi để đẩy mạnh. Tiểu Trần và mọi người không định giúp, cứ đứng từ xa nhìn một lúc, họ nhìn thấy một chiếc sừng nhọn, nó ló ra từ trong hố, sau đó là cơ thể hình trụ. Cuối cùng là 4 chiếc đuôi lớn. Hai người nhìn nhau, từ mắt nhau, họ nhìn thấy sự hoảng sợ, chắc chắn đây là một quả bom hàng không. Tiểu Trần không thể giấu nữa, anh ta lập tức nhảy ra ngoài. Dừng lại, đừng động đậy. Hatsuki đang đẩy mạnh trong hố giật mình, chân buông ra, quả bom hàng không mà anh ta đẩy nửa người ra ngoài, lập tức rơi lại vào trong hố. Ngô Quý hốt hoảng kêu lên, kéo Tiểu Trần ngã xuống đất. Các chiến sĩ vũ trang khác cũng không do dự gì, nằm xuống đất. Chỉ có số 2, với ánh mắt trong sáng và ngớ ngẩn, nhìn mọi người. Chuyện này là sao vậy? Có phải quỳ xuống trước tôi không? Thần dân đứng lên đi. Tiểu Trần nằm úp lâu mà không nghe thấy tiếng nổ của quả bom. Chỉ nghe thấy tiếng chú Hatsuki đang cằn nhằn. Tiểu Trần trực tiếp chạy đến trước mặt Hatsuki và đá một cái. Mày thật là... Hatsuki ông mông chạy ra khỏi đó, không thèm để ý đến gã đó nữa. Tiểu Trần đến gần miệng hố. Ngô Quý dẫn theo các cảnh sát vũ trang đã bao vây xung quanh hố. Những cảnh sát vũ trang chuyên chống nổ đang kiểm tra của bom. Đội trưởng chắc không bị thương đâu. Đừng quan tâm xem có bị thương không, nổ luôn đi. Nổ trong hố luôn. Không biết có phải quả bom của Iazan không? Kích nổ tại chỗ là an toàn nhất. Rất nhanh, khu vực xung quanh của bom đã được lấp đầy bằng thuốc nổ. Đây đều là thuốc nổ dùng để mở đường. Sức công phá rất mạnh, kích nổ của bom này chắc chắn đủ mạnh. Sau đó, theo sự sắp xếp của Ngô Quý, mọi người đã rút ra ngoài 1 cây số. Chờ mọi thứ sẵn sàng, một tiếng nổ lớn lại vang lên. Dưới tác động của vụ nổ, một đám mây nấm khổng lồ bốc lên. Dù không ai yêu, Tiểu Trần cũng cảm thấy một luồng nhiệt khí từ vụ nổ. Mọi người đợi một lúc, chắc chắn là không còn nguy hiểm nữa. Tiểu Trần cầm xẻng, đi theo Ngô Quý và mọi người quay lại hiện trường. Tâm điểm vụ nổ đã tạo ra một hố lớn, có độ rộng khoảng 7-8 mét. Đất vàng ban đầu giờ đã biến thành màu đen cháy. Sức công phá có thể tưởng tượng được. Tiểu Trần và mọi người cảm thán một lúc, cầm xẻng và bắt đầu đào đất chuẩn bị lấp lại. Lúc này, một tiếng động nhẹ từ dưới đất truyền đến, là từ khu vực gần hố. Tiểu Trần nhíu mày, ngồi xuống, lắng nghe kỹ âm thanh phát ra từ đâu. Không lâu sau, anh ta tìm thấy, cầm xẻng lên, chuẩn bị đào xem sao. Bất ngờ mặt đất phồng lên, sau đó đất bị sụt xuống. Tiếp theo, một cái đầu ló ra khỏi đất. Người đột ngột xuất hiện làm Tiểu Trần giật mình. Lập tức cầm xẻng lên thử một cái. Âm thanh trong trẻo vang vọng khắp khu rừng. Chỉ nghe âm thanh thôi, đó là một đầu người, không phải đội tốt. Tôi không cố ý đâu, ai mà ngờ được sẽ có người đột ngột xuất hiện thế này. Chắc phải tính là tự vệ chính đáng rồi. Tôi cũng không biết làm sao nữa. Trước tiên, kéo người ra ngoài đã. Ngô Quý ra lệnh cho thuộc hạ, cẩn thận kéo hắn ra ngoài. Người này thật kỳ quái, mặc bộ đồ đi đêm, thậm chí cả đầu cũng đội một chiếc mũ, nhìn là biết không phải người tốt. Lột mũ ra, là một khuôn mặt rất điển hình của người châu Á, nhưng môi trên lại có một chùm da mép nhỏ. Sao lại là một người Nhật nhỏ, đàn ông nuôi chó, ở ngoài hoang dã lại đào được một quả bom hàng không sau khi kích nổ tại chỗ. Không ngờ từ trong hố nổ lại, bỗng nhiên xuất hiện một người, mà lại là một người Nhật nhỏ. Khi cả nhóm đang không hiểu gì, tiếng động lại vang lên dưới đất. Đội trưởng đặc nhiệm lập tức ra hiệu bằng tay, vài đặc nhiệm lập tức dẫn theo. Người Nhật nhỏ bị đánh bất tỉnh qua một bên. Không lâu sau, có 2 người từ trong hố bò ra. Lạ thật, sao không thấy lão nhỉ? Chắc là đi khảo sát tình hình xung quanh rồi. Nơi này có mùi thuốc nổ nồng nặc. Công Bân chắc chắn phát hiện ra điều gì đó. Khi 2 người quyết định chờ ở đây để gặp lão, tiếng xào xạc đột nhiên vang lên từ bụi cỏ bên cạnh. 2 người lập tức rút súng và chĩa về phía. Nhưng mà chỉ thấy một con Hatsuki nhảy ra từ bụi cỏ, chạy rất nhanh, cực kỳ vui vẻ, và trong miệng nó đang cầm một quả lựu đạn. Nhìn quả lựu đạn trong miệng của Hatsuki, người đàn ông có sẹo hoảng sợ ngay lập tức, chĩa súng thẳng vào Hatsuki. Tiểu Trần vừa chuẩn bị gọi Hatsuki lại, thì không ngờ Hatsuki vừa thấy súng đã quay người chạy, và nó còn chạy như một ngôi sao. Quả lựu đạn trong miệng nó rồi lăn đến gần 2 người Nhật. Ngay sau tiếng nổ lớn, 2 người bị đánh văng ra đất. Tiếp theo, có người liên tục xuất hiện từ trong hố. 2 người này còn mang súng nữa. Mức độ nghiêm trọng của sự việc đã vượt ngoài dự đoán.
Tình hình được báo cáo, cảnh sát và quân đội đồng thời cử người đi theo hướng miệng hố. Rất nhanh, tin tức được truyền ra. Miệng hố có 2 lối thoát, một lối nối với thành phố nội địa, còn một lối dẫn đến các quốc gia khác. Hóa ra là một cái hang chuột xuyên biên giới khét tiếng. Khi Tiểu Trần nghĩ rằng mọi chuyện đã kết thúc, một tiếng la hét làm gián đoạn suy nghĩ của anh. Hóa ra là sáng nay, Đạt Mai khi cho Hasiki ăn đã phát hiện ổ chó của nó đầy lựu đạn. Cậu nói gì? Ổ chó của Hasiki đầy lựu đạn? Đạt Mai không kịp giải thích. Cô dẫn Tiểu Trần và trợ lý cùng với Ngô Quý từ sở thú đến ổ chó của Hasiki. Nhưng khi họ đến nơi, họ thực sự phát hiện ra rằng cả Hasiki và lựu đạn đều không còn. Trước khi tôi đi, tôi còn thấy Hasiki khoe khoang, sao về lại không thấy nữa? À, cái gã này không phải đã lạc sang nơi khác rồi chứ? Ngô Quý nghi ngờ nhìn quanh một vòng, rồi rút máy bộ đàm. Các đơn vị đều có mặt, toàn bộ sở thú tìm Hasiki, là người trước đó phát hiện lựu đạn. Khi âm thanh vừa phát ra từ bộ đàm, tiếng trả lời liên tiếp xuất hiện trong chưa đầy 10 phút. Cuối cùng, có người đã phát hiện ra Hasiki, báo cáo đội trưởng. Hasiki hiện đang ở trong khu gấu trúc, các anh mau đến đi, gã này đang phân phát lựu đạn đấy. Phân phát lựu đạn. Lúc này, Hasiki trong khu gấu trúc đang khoe khoang món bảo bối của mình. Xem món bảo bối của tôi đây, các anh không có đâu, cái này có thể nổ một cái đây. Vừa la hét vừa khoe khoang, Hasiki đã bày tất cả lựu đạn trong ổ chó của mình, trước mặt các loài động vật. Đây là cái gì thế? Có phải là cái thứ đã nổ tối qua không? Mẹ gấu dùng móng vuốt đầy của lựu đạn trước mặt, có vẻ hơi tò mò. Mẹ hổ cũng cúi đầu bước đến. Đầu tiên nó dùng mũi ngửi thử, phát hiện thứ này không thể ăn được, nên nó bỏ đi, quay người tìm chỗ nằm xuống. Sau khi mẹ hổ bỏ đi, các loài động vật khác tỏ ra khá thích thú với thứ này. Bạn tới chạm thử đi, tôi tới cắn thử xem. Đội dưới đang ở đây. Cảnh sát vũ trang đang ở cửa, chỉ hướng cho mấy người mới đến. Ngô Quý và Tiểu Trần nhìn theo ánh mắt chỉ tay của họ. Ngay lập tức, họ nhìn thấy khu gấu trúc đầy lựu đạn rơi rớt, cùng với những con vật hiếu kỳ. Tiểu Trần nhanh chóng mở cửa khu gấu trúc và lao vào, kêu lên một tiếng. Ngô Quý vội vàng theo sau, sắp xếp các đội viên để tách các con vật ra. May mắn là không con nào bị thương. Trước tiên, mang hết mọi thứ ra ngoài. Không được động vào, đây là bảo bối của tôi. Khi Hasiki thấy mấy cảnh sát vũ trang muốn động vào bảo bối của nó không vui. Lập tức lao tới chắn trước, nó còn dẫm lên một quả lựu đạn. Lăn một vòng rồi đâm đầu vào hàng rào. Ngô Quý hốt hoảng kêu lên, kéo Tiểu Trần và các đội viên nhanh chóng nằm xuống. Các đội viên khác cũng vội vàng làm theo. Nhìn thấy mọi người đều làm vậy, mẹ hổ, mẹ gấu, mèo báo và chúng nó cũng bắt chước, nằm la liệt, nhưng chúng nằm không đủ kỹ. Lúc thì dựng mông lên rồi lắc lư. Chờ một lúc, vẫn chưa thấy quả lựu đạn nổ. Ngô Quý ngẩng đầu nhìn, thở phào nhẹ nhõm, may mà cái lựu đạn này ổn định. Mọi người đứng lên đi. Đội trưởng, có thu lựu đạn lại không? Cảnh sát vũ trang trước đó nhìn thấy Hasiki chặn trước mặt, không biết phải làm sao. Họ sợ rằng Hasiki sẽ nổi giận, lấy quả lựu đạn ném như đá. Không cần tất cả phải nổ, chỉ cần một quả nổ thôi là phiền toái rồi. Tiểu Trần, ông thấy sao? Nếu không làm được gì cả, thì cứ để Hasiki thu lại đi, sau đó chúng ta sẽ tính tiếp. Ngô Quý gật đầu. Hiện tại chỉ có thể làm vậy thôi. Vậy là Tiểu Trần tìm đến Hasiki, nói một loạt điều. Khi nghe thấy mọi người không thu lại bảo bối của mình, Hasiki vui vẻ mang lựu đạn, đặt vào hộp. Sau đó, nó nghiêm túc buộc hộp lại, đeo lên người. Tiểu Trần, để nó giữ như vậy cũng không ổn. Phải nghĩ cách lấy nó ra khỏi đội. Tôi chỉ sợ nó lại đào ra cái gì nữa. Vậy tôi sẽ sắp xếp người đi tìm quanh sau núi, cố gắng loại bỏ hết nguy hiểm trong đất. Rất phiền phức. Chúng ta có thể để Hasiki giúp tìm không? Nó có chịu không ha ha? Chờ một chút. Một bát thịt lớn được Tiểu Trần mang đến. Dưới sự cám dỗ của món ngon, Hasiki rất hào hứng và dẫn Tiểu Trần và mọi người vào núi. Hasiki chỉ vào một cái hố và kêu lên, vừa kêu vừa đào. Cả đống lựu đạn trong hộp của nó kêu len keng. Ai mà biết khi nào nó sẽ phát nổ. Hasiki ở ngoài, mặt, Tiểu Trần và một cảnh sát vũ trang bắt đầu đào đất. Âm thanh kịch kịch vang lên. Hố đất được đào rộng ra. Không lâu sau, họ đã đào ra một vật. Họ đã tìm thấy thứ này thật. Rất nhanh, thứ vừa đào ra được đặt trên mặt đất. Báo cáo đội trưởng, tổng cộng đã phát hiện 98 quả lựu đạn. Nhìn những quả lựu đạn trước mặt, mọi người nhìn nhau. Thực sự, họ không hiểu. Tại sao Hasiki lại mang lựu đạn thế này? Nó sinh ra để làm công việc này sao? Tiểu Trần, nếu con Hasiki nhà anh đi làm chó giò mìn, chắc chắn sẽ rất giỏi. Với cái mũi này, nó không thể bỏ sót bất kỳ quả bom nào. Hasiki, anh có muốn làm chó giò mìn không? Đi không? Có chế độ đàng hoàng đấy. Bao ăn bao ở. Chó giò mìn là cái gì?
Có được ném lựu đạn không? Không có à, vậy thì không đi. Đừng chuyển đề tài. Tiếp tục đào, còn dưới nữa. Còn dưới nữa. Khi thấy Hasiki gật đầu, Ngô Quý và mọi người lại ngây ra. Đã đào được 98 của rồi mà, còn gì nữa? Vậy là mọi người lại cầm xẻng. Âm thanh kịch kịch lại vang lên. Lúc này, trong một không gian tối tăm, một vài người đang ngồi quanh một cái bàn nhỏ. Một con Hasiki lại dẫn theo vài cảnh sát vũ trang đã đào được 98 của lựu đạn ngoài đồng. Khi mọi người tưởng rằng tất cả lựu đạn đã được đào lên, Hasiki lại nói còn dưới nữa. Vậy là mọi người lại cầm xẻng. Âm thanh kịch kịch lại vang lên. Và dưới chân họ có một hầm tránh bom. Trong đó còn có vài tên lính Nhật. Tình hình trên đó thế nào? Vẫn đang đào đất. Có ai đang đào không? Có một con chó trước đó chắc là đang đào xương. Có một con chó trước đó chắc là đang đào xương. Không sao đâu, đại ca, anh chắc chắn ở đây thật sự an toàn chứ? Mắt tôi sao cứ giật giật thế này? Nếu còn thấy không an toàn thì có thể đi. Chúng tôi đang ở dưới lòng đất sâu 5-6 mét. Trên còn có một lớp bê tông dày nửa mét. Ngay cả máy dò quân sự cũng không phát hiện được vị trí của chúng tôi. Nghe thấy lời của người đàn ông này, mọi người đều thở phào rồi lại bắt đầu tán gẫu. Đang nói chuyện, bỗng nhiên họ nhận ra tiếng đào đất trên đầu lại nhỏ dần. Cái gì vậy? Đá, không phải. Trông giống như lớp bê tông vậy. Sao lại có lớp bê tông ở đây? Chuyện gì vậy? Đội dưới đào đến đáy rồi sao? Anh xem, chúng tôi cảm thấy đây là lớp bê tông rồi. Ngô Quý nhíu mày, lập tức nhảy xuống, cầm xẻng gõ 2 cái. Phát hiện đúng là bê tông. Tôi nhớ khu vực này, trước kia có vài hầm tránh bom. Vậy thì không sai rồi, không biết cửa hầm tránh bom ở đâu. Cửa hầm loại này thường rất khó tìm. Nếu đã đào đến đây rồi, chắc cũng không còn gì nữa. Tiểu Trần, anh hỏi Hasiki thử xem còn nơi nào có lựu đạn không. Cố gắng đào hết tất cả một lần đi. Tiểu Trần gật đầu, lập tức tìm đến Hasiki. Còn chỗ nào có bom không? Anh dẫn chúng tôi đi đổi thịt ăn đi. Tiểu Trần lại lấy món ngon làm cám dỗ. Hasiki không trả lời, chỉ nhìn chằm chằm xuống đáy hố. Sao các anh không đào nữa? Dưới còn có mà. Không có nữa, đã đào đến đáy rồi, bên trong là hầm tránh bom. Không còn lựu đạn nữa. Anh không tin tôi à? Không tin thì sao? Đã đào đến đáy rồi mà, chúng tôi đào cũng không thể xuống được nữa. Người không làm được thì đừng trách đất không bằng phẳng. Khi tôi vừa nhìn lên, Hasiki đã bắt đầu kêu lên, một bên kêu la, con chó này vừa chạy đến gần hố lựu đạn. Một lời nói của nó khiến 98 của lựu đạn rơi vào trong hố. Chết tiệt, lựu đạn. Các cảnh sát vũ trang trong hố đều choáng váng. Tiểu Trần vội vàng chạy đến miệng hố, hết sức kéo các cảnh sát vũ trang lên. Họ dường như cũng biết có chuyện lớn sắp xảy ra. Sau khi ra ngoài, kéo thêm đồng đội của mình lên. Vào lúc này, Hasiki đã chuẩn bị xong, hú lên một tiếng, lưỡi của lựu đạn ra và lao về phía trước. Tiểu Trần và mọi người chỉ thấy một bóng màu bạc vụt qua bên cạnh mình kịp thời. Sau đó, của lựu đạn bay thẳng xuống hố. Ngay lập tức, một đám khói xám bốc lên từ trong hố. Không một chút do dự, mọi người ngay lập tức nhào xuống đất. Lúc này, mọi người dưới lòng đất vẫn không thể yên ổn. Tiếng động trên đầu ngày càng lớn và âm thanh đùng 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 giống như tiếng trống vẫn liên tục vang lên. Lão đại, chúng ta sẽ không bị phát hiện đấy chứ? Chúng ta đang ở trong hầm tránh bom, biết ý nghĩa không? Chỉ cần không phải là vụ nổ lớn, chúng ta sẽ rất an toàn. Và hầm tránh bom này chỉ có một cửa vào, bây giờ đã bị chúng ta đóng lại, bên ngoài không thể mở được. Các anh còn lo lắng gì nữa? Nhưng nếu họ dùng thuốc nổ để phá thì sao? Làm sao có thể? Dù họ có phát hiện ra, cũng chỉ có thể dùng máy cắt để từng chút một. Hiện nay, đất nước Long Quốc kiểm soát thuốc nổ rất nghiêm ngặt, trừ khi có tình huống đặc biệt, họ sẽ không dùng được. Lời của người đàn ông chưa dứt, tiếng bông vang lên từ trên đầu, rất rõ ràng, giống như có vật gì đó va vào. Âm thanh rất rõ ràng, giống như có vật gì đó va vào. Mọi người đang bối rối chưa kịp phản ứng, một tiếng vỡ vụn lại vang lên. Những người trong hầm tránh bom nhìn nhau. Một cảm giác xấu dâng lên trong đầu họ. Không thể nào. Chắc không phải đâu. Lời của người đàn ông chưa dứt, một tiếng nổ lớn từ trên đầu truyền xuống. Vì vụ nổ có sức công phá mạnh mẽ, trên đầu họ thậm chí rơi xuống một ít bụi. Mọi người chưa kịp phản ứng, lại một tiếng nổ lớn vang lên. Tiếp theo là những tiếng nổ lớn nối tiếp nhau. Một tiếng lại một tiếng. Cuối cùng, họ không thể chờ đợi được nữa. Vị trí của chúng ta đương nhiên cũng sẽ rung chuyển những lớp bê tông trên đầu họ. Âm thanh két két liên tục vang lên. Lớp bê tông dày nửa mét cũng bị rung động. Sau vụ nổ lớn, Tiểu Trần và Ngô Quý gần như chạy đến miệng hố. Họ nhìn thấy tình hình dưới đó. Dưới lớp bê tông vỡ, họ phát hiện có người. Và không chỉ một người. Không một chút do dự,
Các cảnh sát vũ trang lập tức rút súng, chĩa vào bọn họ. Đừng cử động, giơ tay lên. Sau đó, cảnh sát vũ trang đã dẫn tất cả bọn họ đi. Sau khi Hasiki nhìn thấy các cảnh sát vũ trang bắt người, nó vui vẻ chạy vào trong hầm tránh bom. Hai chân đào mạnh, cuối cùng, nó đào được một tảng đá lớn. Tôi đã nói mà, ở đây có bảo bối. Hasiki chỉ vào vật trước mặt, mặt đầy vẻ tự hào. Tiểu Trần nhìn vào của tên lửa trước mặt Hasiki. Anh ta ngờ ra, dù đây là một của tên lửa, nhưng bên trong đã bị hỏng, chỉ còn lại vỏ. Cái mũi của Hasiki có thể ngửi thấy kim loại, không phải thuốc nổ. Sau khi bắt được tội phạm, đội trưởng Lý và các nhân viên chủ chốt trong sở đã thẩm vấn liên tục trong 2 ngày. Cuối cùng, mọi tình huống đã được làm rõ. Sự việc rất đơn giản, chỉ là buôn lậu và giết người mà thôi. Nhưng khác với các vụ án khác, lần này kẻ bị bắt không phải là loại tầm thường, bao gồm cả các chuyên gia từ các trường đại học nổi tiếng, biên tập viên của các nhà xuất bản nổi tiếng, thậm chí còn có các nhà nghiên cứu từ các tổ chức nghiên cứu. Phạm xáo rất rộng. Sau khi mọi chuyện ổn định, Tiểu Trần cũng được mời đến sở cảnh sát và được trao huy chương danh dự hạng 2 của tập thể. Còn Hasiki, người đã làm công tác phá mìn, cũng được trao danh hiệu tiên phong trong ngành trá. Khi về đến sở thú, Tiểu Trần ngay lập tức treo huy chương hạng 2 của tập thể lên. Sau đó, anh chuẩn bị một bát thịt lớn cho Hasiki. Đúng là một bát thịt lớn, bát có đường kính hơn 1 mét, cả một đứa trẻ cũng có thể tắm trong đó. Thịt cũng được xếp đầy, như một ngọn núi nhỏ. Đây là phần thưởng cho cậu. Đừng lo, cứ ăn đi. Thật tuyệt vời, ha ha ha, lại được nổ pháo, lại được ăn thịt. Tôi ăn cả một ngọn núi luôn, ăn đến no căng. Ngọn núi cũng chỉ thiếu mỗi cái chân. Đúng là bực mình, tôi phải nằm trên đống thịt. Hasiki lần đầu tiên vì ăn nhiều mà thấy khó chịu. Nằm không lâu, Hasiki lại nghĩ đến của trứng rồi. Lôi đống thịt đi vào khu gấu trúc. Một con Hasiki lại dùng một hộp lựu đạn để phá vỡ, bắt được mấy đặc vụ của các nước thù địch. Sau đó, người đàn ông để thưởng cho Hasiki đã mang đến một bát thịt lớn cho nó. Sau khi Hasiki ăn được 2 miếng, nó nhận ra là không ăn hết được. Vậy là nó đẩy bát thịt lớn đến khu gấu trúc. Cả đám cùng ăn thịt đi. Ha ha ha, tất cả đều là phần thưởng của tôi đấy. Khi nghe thấy là chương trình của Hasiki, các động vật trong khu gấu trúc liền tụ tập lại. Nhiều thịt quá, Hasiki, sao lại được thưởng vậy? Tôi dùng pháo để phá ra một đống người. Bọn người đó đã bị bắt rồi. Tôi dùng pháo để phá ra một đống người. Bọn người đó đã bị bắt rồi. Tiểu Trần đã cho nó ăn. Ha ha ha, mẹ gấu vẫn đang hỏi Hasiki nhận thưởng như thế nào, trong khi mẹ hổ đã bắt đầu ăn rồi. Những con vật khác chưa kịp phản ứng. Mẹ tôi đã ăn hết một chiếc bánh bao. Các động vật khác cũng bắt đầu ăn theo. Trong khi đó, Hasiki bị đẩy ra ngoài. Nó tự giải thích cách mình nhận được phần thưởng. Cũng giống như Hasiki, 2 con sói rừng bị đẩy sang một bên, cũng chăm chú nghe Hasiki khoe khoang. Sau khi nghe xong, 2 con sói nhìn nhau, rồi rời khỏi khu gấu trúc. Chúng đi ra sau núi sở thú, tìm gặp vua sói của chúng. Vua sói là con chó giữ cổng của sở thú. Chúng bắt được vài người. Những người này được thưởng bằng một con bạn to lớn. Ý anh là chỉ cần bắt người là có thể đổi lấy thức ăn à? 2 con sói gật đầu điên cuồng. Đôi mắt của vua sói sáng lên ngay lập tức. Chỉ thấy vua sói hét lên một tiếng, triệu hồi tất cả sói rừng xung quanh. Sau đó dẫn chúng đi về phía bên kia của rừng. Nửa giờ sau, tại cổng sở thú Long Long, Tiểu Trần nhìn vào vua sói trước mặt, rồi nhìn những người dân thu hoạch thuốc bị sói vây quanh. Mọi người đều ngớ ra, chúng tôi muốn đổi thịt ăn. Con người, nhanh chóng đổi thịt cho chúng tôi. Cái gì? Các anh muốn dùng những người này để đổi lấy thức ăn à? Vua sói rất phấn khích, với ánh mắt đầy kỳ vọng nhìn Tiểu Trần. Lần này, hắn đã dẫn cả bầy sói rừng đi, bắt được một đám người. Nhiều người như vậy, chắc chắn sẽ đổi được rất nhiều thịt. Lúc này, bố của Tiểu Trần vừa nhận được tin, lái xe đến ngay. Bố, con đã mua xe à? Đi đâu cũng thuận tiện hơn. Cái này chắc tốn nhiều tiền nhỉ? Không đắt, mua xe cũ thôi. Tôi đã mua một chiếc TCL cũ trên Gucci. Chỉ tốn 99,0. Rẻ vậy sao? Có đáng tin không? Gucci mỗi xe đều có kiểm tra chính thức, cung cấp miễn phí thông tin bảo hiểm và hồ sơ bồi thường. Tình trạng xe rất rõ ràng. Xe điện còn có bảo hành thu hồi pin. Mua xe cũ ở Gucci có bảo đảm. Tôi nói Bạch Nguyên. Chuyện gì thế này? Chúng tôi lên nồi hái thuốc mà. Đột nhiên bầy sói lao ra. Chúng không cắn người, chỉ gào thét và đuổi chúng tôi đi. Các bạn có việc gì cần tìm chúng tôi không? Đúng vậy, Tiểu Yên. Rốt cuộc chuyện này là sao vậy? Nhìn vào những người dân này, Tiểu Trần không biết phải nói sao. Không thể nói rằng bầy sói đã đuổi họ đến đây, thực ra là muốn đổi thịt ăn. Không còn cách nào khác, Tiểu Trần chỉ có thể dựa vào lời của người dân mà tiếp tục. Chào các bác, tôi có việc tìm các bác. Mấy hôm trước, sở thú không được khen thưởng sao? Tôi nghĩ mọi người đều ở gần nhau như vậy. Hay là mọi người cùng nhau tụ họp ăn một bữa? Nghe Tiểu Trần nói vậy, người dân đều ngẩn ra. Sau đó, họ cười và bắt đầu nói đùa. Tiểu Trần, khách sáo quá rồi, tất cả chúng ta là người một nhà. Đúng vậy, chuyện này chỉ cần gọi điện là xong, không cần phiền bạn để bầy sói đến gọi. Nhưng Tiểu Trần thật sự rất giỏi. Bầy sói nghe theo anh ấy. Kêu người mà cũng làm được, thật tuyệt vời. Trong khi đang bàn tán, người dân được Tiểu Trần đón vào sở thú.
Nhưng vì là tụ họp, thì chắc chắn không thể chỉ có những người dân ở đây. Vậy là Tiểu Trần lại bảo người đi gọi thêm những người dân xung quanh. Sở thú nằm gần làng như vậy, đương nhiên phải làm tốt mối quan hệ với bà con. Sau khi tất cả đã được sắp xếp xong, Tiểu Trần lại mang một bát thịt lớn tìm đến mẹ. Lần này thôi, cho các bạn ăn nhé. Nhưng lần sau không được làm vậy nữa. Bắt người không thể đổi thịt ăn được. Không phải bắt người là có thể đổi ăn thịt đâu. Chỉ những kẻ làm việc xấu mới bị bắt. Hiểu chưa? Tiểu Trần kiên nhẫn giải thích. Vua sói gật đầu, dường như hiểu nhưng lại không hiểu rõ. Ngay lúc này, Ngô Quý đột nhiên bước đến với vẻ mặt nghiêm túc. Anh kéo Tiểu Trần sang một bên, nhìn vào bàn thứ tư, hàng thứ hai bên phải ở cửa. Người đàn ông với vết sẹo. Có ý gì? Người này có vấn đề gì không? Người này trông rất thư giãn, nhưng thực ra rất cảnh giác. Nhìn vào ánh mắt của anh ta, liên tục nhìn chằm chằm vào đội tuần tra gần đó. Lời vừa dứt, Ngô Quý lấy bộ đàm ra. Đội 2, sau 5 phút, thay ca tuần tra. Để lại một khoảng trống. Bộ đàm phát ra tiếng phản hồi từ đội tuần tra. Trong khoảng thời gian 5 phút tiếp theo, người đàn ông với vết sẹo mà Ngô Quý nói đến quả nhiên có động tính. Dường như anh ta cũng phát hiện ra khoảng trống của đội tuần tra, lập tức đứng dậy, viện cớ rời đi. Người này thật sự có vấn đề. Tiểu Trần, chúng ta có nên theo dõi không? Tiểu Trần không chút do dự, ngay lập tức đồng ý với đề nghị của đội trưởng. Vậy là 10 phút sau, Tiểu Trần và Ngô Quý đi trong rừng, và không xa phía trước họ, người đàn ông với vết sẹo đó đi vừa dừng lại. Thỉnh thoảng còn quay đầu nhìn lại, cảnh giác rất cao. Nhưng sự cảnh giác của anh ta, trong mắt Ngô Quý, chẳng có gì đáng nói. Không chỉ theo dõi ổn định, mà còn hoàn toàn không bị phát hiện. Cứ vậy theo dõi khoảng nửa giờ, người đàn ông dừng lại ở một chỗ trũng trong núi. Anh ta quan sát xung quanh, thấy không có gì bất thường liền rút điện thoại ra. Đồ đã lấy được rồi. Đừng lo, lần này hàng không chỉ mạnh mẽ, mà còn có một người đặc biệt. Anh ta không hề nhận ra một người đang lén lút đến gần từ phía sau. Đó chính là Ngô Quý. Chờ anh ta kết thúc cuộc gọi, Ngô Quý bất ngờ tấn công, nắm chặt cổ tay anh ta trong một giây. Anh, đau quá, đau quá. Nhìn vào bàn tay bị giữ chặt, anh ta nhìn Ngô Quý. Người đàn ông rõ ràng ngẩn ra. Người này anh ta đã gặp trước đây, chính là đội trưởng tuần tra sở thú lúc nãy. Anh bắt tôi làm gì? Tôi đâu có làm gì. Mau thả tôi ra, nếu không tôi sẽ khiếu nại bạn. Hy vọng sau này bạn cũng kiêu ngạo như vậy. Tiểu Trần, giờ là lúc nhìn anh đó. Tiểu Trần gật đầu, đi thẳng vào khu núi. Nhìn Tiểu Trần vào trong khu núi, người đàn ông lập tức hoảng hốt. Đồ của anh ta đều ở đó. Ngay khi Tiểu Trần bước vào khu núi, anh thấy những chiếc lồng một sau một. Trong lồng là những con vật khác nhau. Có rắn, có báo gấm, thậm chí có cả một con đại bàng vàng. Tiểu Trần thốt lên một tiếng ngạc nhiên rồi cúi xuống. Trong chuồng rồng trước mặt, đang có một con vật nhỏ. Con vật này toàn thân trắng như tuyết, trên đầu có 2 chiếc sừng lớn như của nai. Đó là một con Musi. Hơn nữa, đó là loài Musi trắng cực kỳ hiếm. Không ngờ, vua sói thật sự đã bắt được một tên tội phạm, mà lại còn là một kẻ săn bắn trái phép đáng ghét. Nửa giờ sau, Bạch Nguyên cùng với Minh của Cục Lâm nghiệp đã đến hiện trường. Xe cũ của anh chạy nhanh thế. Ha ha ha, đương nhiên rồi. Cuối cùng, thêm một câu nữa. Guosi có thể mua T-Sealer với giá 99,0. Mua xe cũ ở Guosi có bảo đảm. Người đàn ông bất ngờ gặp phải cuộc tấn công của mấy con Musi khổng lồ trong rừng. Hóa ra chúng đã bắt được một kẻ săn trộm. Và trong hang, họ phát hiện vài con động vật quý hiếm bị bắt. Khi tất cả các động vật được thả về tự do, con Musi trắng đó đã đi đến trước mặt Tiểu Trần. Nó dùng miệng ngậm lấy gấu quần của Tiểu Trần, rồi ra sức kéo về một hướng. Cậu sao vậy, con nhỏ? Giúp gia đình tôi cần sự giúp đỡ của cậu. Tiểu Trần, con Musi này đang vội vàng kéo anh đi. Chắc chắn là có chuyện gấp. Nếu bạn muốn kiểm soát thì cứ đi đi. Tiểu Trần gật đầu. Vậy là mọi người trói tên săn trộm lại và giao cho Bạch Nguyên, cầm súng gây mê và vào rừng. Đi 2 tiếng rưỡi, cuối cùng đến nơi mà Tiểu Tu nhập cảnh. Mọi người đều thở dốc vì mệt. Tiểu Trần thấy vậy cũng chuẩn bị để mọi người nghỉ ngơi một chút. Ngay lúc này, một động tĩnh bất thường từ xa truyền đến. Tiểu Trần nhíu mày và nhìn về phía đó. Anh nhìn thấy 2 chiếc sừng hươu to lớn. Từ xa nhìn lại, 2 chiếc sừng hươu có kích thước như cửa gỗ, và con vật đớ nhưng chiếc sừng này cũng không nhỏ. Chiều dài cơ thể khoảng 3 mét, cao hơn 2 mét. Trông giống như một người khổng lồ. Đó là cha tôi, loài người. Đó là cha tôi. Cha tôi đến tìm tôi rồi. Tiểu Trần vừa thở phào nhẹ nhõm chuẩn bị ôm con hươu con đi tới. Nhưng chỉ mới đi được vài bước, con hươu đã dừng lại. Chỉ thấy từ xa xuất hiện một con, rồi lại một con hươu khác. Loài người, các ngươi xâm phạm lãnh thổ của chúng ta. Đáng chớp. Con người đang ôm con nhỏ có vẻ là con trắng đó. Dám bắt cóc con cái của ông lớn, không thể tha thứ. Đã lâu không ra khỏi rừng, mấy tên người này thật sự nghĩ chúng ta là lính đánh thuê à?
Hãy để họ hiểu vì sao hoa lại đỏ như vậy. Tiểu Trần nhìn con hươu con trong tay đang múa chân, rồi nhìn về phía bầy hươu đang sáng mắt. Họ có thể đã hiểu nhầm rồi. Ánh mắt của những con hươu nhìn chúng tôi, hình như không ổn. Chắc họ không phải muốn tấn công chúng ta chứ. Nhỏ à, đi giải thích một chút đi. Gia đình cậu có vẻ muốn lao vào rồi. Tiểu Trần đặt con hươu con xuống. Con hươu con không chút do dự, chạy thẳng về phía bầy hươu. Cha ơi, người này là người đã cứu con. Đừng đánh anh ấy là người tốt. Cậu còn nhỏ, không hiểu rằng loài người có một nỗi tiếc nuối lớn. Họ không phải là người tốt, làm sao mà có thể gọi là tình nghĩa. Nhìn cái cách loài người hành xử, chắc chắn là chúng muốn chiếm đoạt con trắng của chúng ta. Chắc chắn là phải xử lý bọn chúng, đừng để chúng chạy thoát. Những con hươu không ngừng di chuyển. Đầu tiên là che chở con hươu con ở phía sau, rồi từng con tiến lên phía trước. Con hươu ở phía trước rất lớn và hùng vĩ, trông giống như một chiếc xe tăng trên đất liền. Nó nhìn Tiểu Trần với ánh mắt cực kỳ hung dữ. Dám bắt cóc con của ta. Dù đã thả chúng về, ta cũng phải khiến loài người này nếm chút đau khổ. Nếu không phải chân ta bị thương, ta đã đá trước ngươi rồi. Anh em, tôi sẽ bảo vệ phía sau. Các người cứ xông lên, không cần phải lo. Những con hươu còn lại lập tức lao thẳng vào khu vực của Tiểu Trần. Những con hươu trên không trung có thể nặng đến 5-6 cân. Mỗi con có thân hình cực kỳ vạm vỡ. Chỉ cần một cú đá là có thể khiến người ta chết hoặc bị thương. Tiểu Trần, anh làm gì vậy? Minh đã chuẩn bị chạy, nhưng khi thấy Tiểu Trần di chuyển, anh ta lập tức lao về phía con hươu lớn, rồi một cú đá mạnh vào chân của nó. Một tiếng kêu thảm thiết từ con hươu lớn truyền đến từ xa. Những con hươu đang lao về phía trước cũng dừng lại. Chúng quay đầu lại, hóa ra con người này đã vòng ra phía sau. Kế hoạch của loài người thật là xảo quyệt. Chân của thủ lĩnh đã bị thương, mà con người này lại đá thẳng vào đó. Đi bảo vệ thủ lĩnh đi. Những con hươu lập tức quay lại, rồi lao về phía thủ lĩnh. Đau quá, loài người, đừng có tưởng tôi không đánh được các ngươi. Liên tục phun nước, con hươu lớn cúi đầu và lao về phía Tiểu Trần. Con vật này thân hình lớn nhưng không đủ nhanh nhẹn. Tiểu Trần chỉ cần né một cái, rồi tận dụng cơ hội khi con hươu lao tới, bắn vào chân bị thương của nó một phát. Khớp bị thương ngay lập tức hồi phục. Con hươu lớn vốn định dùng chân đá Tiểu Trần, bỗng nhiên ngẩn người ra. Đột nhiên ngây người, chân của tôi sao không còn đau nữa? Vừa rồi đôi chân của con người này có phải là đang giúp tôi không? Vừa lúc đó, một con hươu to lớn nhất đang lao đến. Với tốc độ gần 50 mét, cộng thêm bộ sừng lớn như xe tải, lúc nó va vào, xe ô tô còn có thể bị lật. Chết tiệt, mau cứu người đi. Ngô Quý ngay lập tức thu lại súng gây mê, thay bằng súng lục bắn đạn thật. Một tiếng nổ vang lên, không phải là tiếng súng của Ngô Quý, mà là có tình huống mới xuất hiện từ xa. Con hươu đầu đàn lập tức chặn trước mặt. Cặp sừng to lớn trực tiếp đâm vào cổ con hươu đang lao tới. Lúc này, đầu đàn của chúng ta là một phe với nhau. Đầu óc của anh có vấn đề không? Con người này đang giúp tôi mà. Cậu nói con người này đá cậu 2 cú mà lại nói là giúp cậu. Bị con người đá mà còn nói là giúp mình. Không thể nào. Chẳng lẽ đầu đàn là kiểu người thích bị hành hạ sao? Tôi không tin, trừ khi con người này có thể giúp tôi. Chân tôi đau chết đi được, nếu anh ta có thể giúp tôi sẽ tin anh ta. Nghe thấy những lời này từ những con hươu, Tiểu Trần lắc đầu. Đi nhanh lên. Rồi ở gần sừng của con hươu, anh ta rút ra một cái gai. Sau đó, anh ta cào một con hươu để lấy con sâu trên người nó. Con hươu sống ngoài tự nhiên lâu dài thường sẽ có những bệnh vặt, mà Tiểu Trần không ngại vất vả giải quyết tất cả những bệnh vặt đó. Ôi, chân tôi không còn đau nữa. Quá tuyệt vời, con người này thật giỏi. Đây là cái mà con người gọi là thần y à? Nếu tôi là con cái, tôi cũng muốn sinh con cho anh ta. Hoàn toàn thay đổi thái độ trước đó. Những con hươu nhìn Tiểu Trần với ánh mắt dịu dàng, trở nên rất hiền lành. Rất đáng thương, cứu giúp tôi. Vợ tôi đang rất đau khổ. Hy vọng bạn có thể giúp chúng tôi. Con hươu đầu đàn cong 2 chân trước xuống. Tiểu Trần vội vàng đỡ lên. Tôi chỉ là đường nhỏ giúp các bạn thôi. Đi thôi, tôi sẽ theo dõi. Tuyệt quá, con người, tôi sẽ cõng bạn đi. Con hươu đầu đàn trực tiếp cõng Tiểu Trần lên lưng, rồi mang theo các con hươu khác chạy đi. Bên cạnh, Vương Minh và Ngô Quý đều ngẩn ngơ. Chết tiệt, chúng tôi còn chưa lên xe nữa. Đường đầy bụi bay. Con hươu đầu đàn không có sự dẫn đường, Tiểu Trần đã vào trong hang. Con người vào trong hang rồi. Không biết anh ta có thể cứu được Đại Thẩm không? Nghe nói Đại Thẩm hồi nhỏ đã từng bị con người bắt, nên rất ghét con người. Những con hươu nhỏ đang đi qua đi lại trước cửa hang, thỉnh thoảng nhìn vào bên trong, đối xử với chúng rất tốt. Nhưng món ăn ngon đều cho chúng ăn trước. Và lúc này, một tiếng gọi giận dữ vang lên từ trong hang, làm chúng càng lo lắng. Một con hươu khổng lồ đang quỳ gối cầu xin con người cứu vợ mình. Không ngờ, con hươu mẹ từng bị con người làm tổn thương.
hoàn toàn không muốn để con người lại gần. Cút đi, tôi không cần bạn cứu chữa. Xã hội loài người không có ai tốt. Mẹ ơi, con người này không giống. Anh ta đã cứu con, và cũng cứu ba con, đừng để bị con người này lừa. Dù anh ta muốn chữa bệnh, cũng chắc chắn có ý đồ khác. Con hươu mẹ đẩy con hươu con ra rồi đứng dậy. Cô ta muốn xông lên tấn công Tiểu Trần. Nhưng vết thương của cô quá nặng, chỉ vừa đứng lên đã ngã xuống. Vết thương trên cơ thể mở rộng ra. Máu chảy ra, ngoài vết thương ra. Chân của con hươu mẹ cũng bị gãy, chân sau rủ xuống rõ ràng. Tiểu Trần nhìn thấy mà không khỏi cảm thấy thương xót, muốn tiến lên giải thích thì cô ta bảo: đừng lại gần tôi. Bạn chỉ là một con người, sao lại giúp tôi? Thật không thể tha thứ. Ôi không thể chịu được nữa, thở không nổi rồi. Tôi cần nghỉ ngơi một chút. Không thể để con người lại gần cô ấy. Quá đau rồi. Nhìn về phía con hươu đầu đàn và con hươu nhỏ, một cái nhìn đầy sự khó khăn. Con hươu mẹ nằm xuống. Nhìn thấy con hươu mẹ nằm đó, ôi, Tiểu Trần của thật sáng mắt lên, rút dao nhỏ từ thắt lưng. Tiểu Trần từ từ tiến lại gần. Con hươu đầu đàn và con hươu nhỏ đã định ngăn Tiểu Trần lại, nhưng khi nghĩ đến Tiểu Trần là hy vọng duy nhất của họ, chúng lại nhường đường. Và lúc này, Vương Minh và Ngô Quý cùng những người khác cũng đã đến. Họ thở hổn hển, mệt mỏi. Con hươu mẹ cảm nhận được sự hiện diện của con hươu con, thức dậy. Khi đứng lên, nó liền bước về phía Tiểu Trần. Ôi, Tiểu Trần, nhanh lên, chạy đi. Ngô Quý hoảng hốt, vội vàng cầm súng chuẩn bị phản công. Nhưng khi Ngô Quý nhắm bắn vào con hươu, chuẩn bị nổ súng, mới phát hiện con hươu đã dừng lại. Hóa ra Tiểu Trần đã nhanh chóng tháo chiếc vòng cổ khỏi cổ con hươu. Cái này là vòng cổ của tôi sao? Chiếc vòng cổ này từ khi bị con người bắt đã đeo lên cổ tôi. Và từ khi đó, nó vẫn không rơi ra. Mỗi ngày nó càng siết chặt hơn. Giờ thì bạn có tin tôi không? Tôi đến đây để giúp bạn mà. Một tay vuốt nhẹ đầu con hươu mẹ, Tiểu Trần tiếp tục nói. Con hươu mẹ nhẹ nhàng nằm xuống. Hy vọng con người này không lừa tôi. Là lần cuối tôi tin vào một con người. Vương cục trưởng, đưa báo cáo y tế cho tôi. Vết thương của con hươu mẹ khá nghiêm trọng, cần phải cứu chữa ngay lập tức dưới sự chỉ đạo của Tiểu Trần. Hy vọng con người này sẽ không lừa tôi. Đây là lần cuối tôi tin vào một con người. Giám đốc Vương, hãy đưa tôi báo cáo y tế. Vết thương của con hươu mẹ khá nghiêm trọng, cần phải cứu chữa ngay. Theo yêu cầu của Tiểu Trần, Vương Minh mang bộ y tế đến. Con người này có khuôn mặt nhọn hoắt, nhìn là biết không phải là người tốt. Con hươu bố dùng cái sừng lớn như cánh cửa của nó hướng vào Vương Minh. Vương Minh, người vốn đang vui vẻ chạy tới, đột nhiên dừng lại. Ôi trời, anh bạn, đừng làm vậy. Tôi chỉ đến để đưa dụng cụ thôi, cứu đồng đội của các anh mà. Tiểu Trần, cứu mạng tôi, những con hươu này định lao vào tôi. Tiểu Trần vội vàng bước đến và ngăn con hươu lại. Sau khi nhận bộ y tế, anh ấy bảo Vương Minh và những người khác rời khỏi hang. Sau đó, anh ấy bắt đầu chữa trị cho con hươu mẹ. Đầu tiên, anh ấy cầm máu và khâu 2 vết thương lớn. Sau đó, anh ấy dùng cành cây để cố định chân sau bị gãy. Sau một hồi lâu, cuối cùng, việc chữa trị cho con hươu mẹ cũng hoàn tất. Hãy thử đứng dậy xem sao, cảm nhận cơ thể không còn đau đớn. Con hươu mẹ cẩn thận đứng lên. Vết thương trước đây đã ngừng chảy máu. Và sao tôi lại có thể cử động được? Trước đây mỗi lần cử động là đau lắm. Cảm giác sinh mạng đang rời xa cũng không còn. Con hươu mẹ thử đi 2 bước. Thật sự có thể đi được. Nhìn thấy mẹ khỏe lại và còn có thể đi lại, con hươu nhỏ rất vui mừng. Mẹ thật sự khỏe lại rồi. Con hươu nhỏ quay vòng quanh mẹ 2 lần. Con hươu nhỏ đến trước mặt Tiểu Trần, quỳ 2 chân trước. Con người, cảm ơn anh. Con người, anh là ân nhân của gia đình chúng tôi. Cảm ơn anh rất nhiều. Ngoài hang, những con hươu nhỏ cũng làm theo động tác của con hươu đầu đàn, quỳ 2 chân trước. Nhìn những con hươu quỳ mọp xuống, xa xa, Vương Minh và Ngô Quý đứng chất lặng. Đây là lòng biết ơn của đàn hươu. Tiểu Trần đã giành được sự yêu mến của đàn hươu. Con tôi thì bị coi là kẻ xấu. Con tôi thì bị coi là kẻ xấu. Suýt nữa bị đá bay. Sao sự khác biệt giữa người với người lại lớn như vậy? Vương Minh nhìn về phía xa, lắc đầu thở dài. Khi anh ấy quay đầu lại thì thấy một con hươu đột phá qua rừng cây. Nó mang rác sau, với đôi sừng nhọn trên đầu, đó là một con tê giác. Ôi trời, là tê giác. Nhanh chạy đi. Vương Minh lập tức thay đổi hướng và lao đi nhanh như bay. Vù một cái, tê giác lao tới. Ngô Quý chỉ linh hoạt xoay người, né tránh được cú lao của tê giác. Vậy là chỉ có Vương Minh bị tê giác đuổi theo. Còn Tiểu Trần, người đã cứu con hươu mẹ, đến cửa hang, thấy Vương Minh đang chạy thục mạng và tê giác đang đuổi theo phía sau. Tê giác từ đâu lại xuất hiện thế này? Tiểu Trần, cứu mạng. Không biết con này bị điên cái gì mà thấy tôi là lại đuổi theo. Lại là con này. Còn chưa xong à? Con dâu bị tê giác húc thương rồi, mà nó còn muốn gây sự nữa.
Những con hươu nhỏ vây quanh Tiểu Trần, bảo vệ Tiểu Trần. Con hươu đầu đàn trong hang nghe thấy động tĩnh, bước ra. Lại là con này, chỉ vì nhặt một cây thuốc mà thôi. Sao lại làm vậy? Nghe thấy suy nghĩ của các con hươu, Tiểu Trần hiểu ra câu chuyện. Con hươu đầu đàn nhặt một cây thuốc của Tê Giác. Tê Giác không vui nên đến tìm con hươu để đánh nhau. Con hươu mẹ có thể đã bị thương lúc đó. Tê Giác phun khí và không quan tâm đến Vương Minh nữa. Ánh mắt của nó nhìn chằm chằm vào con hươu đầu đàn. Con hươu đầu đàn cũng phun khí và gầm gừ. Cả đàn hươu tách ra, bao vây Tê Giác lại. Nhìn xem, ta sẽ đá chết mày. Tê Giác cúi đầu. 4 móng guốc dẫm xuống đất, rồi lao tới. Tê Giác nặng hơn 1 tấn. Cú lao này, không ai dám chắn. Những con hươu xung quanh nhanh chóng né tránh. Một tiếng nổ lớn vang lên, Tê Giác lao thẳng vào một cây lớn. Cây phát ra tiếng động chói tai, rồi cây đổ xuống đất. Những con hươu thấy cây đổ vội vã né tránh. Dù chúng di chuyển rất nhanh, nhưng vẫn có một con hươu không kịp tránh, bị cây đè lên. Đau quá, cứu tôi với. Một con bị Tê Giác bắt được. Nhìn ta sẽ rớt mày. Tê Giác thấy con hươu bị đè, gầm lên giận dữ, nó lập tức lao về phía con hươu. Một con Tê Giác tức giận nhắm thẳng vào con hươu bị đè dưới cây. Vào thời điểm quyết định này, người đàn ông liền dùng một khúc gỗ lớn. Tê Giác bước lên cây lăn, lật ngửa Tê Giác. Sau đó, người đàn ông lại lấy một cây gậy kim loại, tiến lại gần Tê Giác, dùng cây gậy chọc vào những nếp da của Tê Giác, bắt đầu cọ vào. Cái này là gì? Ôi, con người sao lại biết chỗ này của tôi thế? Ồ, sướng quá. Tê Giác ban đầu còn giận dữ, nhưng sau khi Tiểu Trần dùng gậy gãi vài lần, nó lập tức trở nên bình tĩnh. Tê Giác này có da rất dày và những nếp gấp rất sâu. Hơn nữa, nó thích lăn trên bùn đất. Vì vậy, tất cả các Tê Giác đều cảm thấy ngứa ở những chỗ gấp da. Lúc này, Vương Minh và Ngô Quỳ dưới sự giúp đỡ của hươu đã cứu được con hươu bị đè. Khi họ cảm nhận được sự biết ơn nồng nhiệt của đàn hươu, Tiểu Trần bất ngờ nhận thấy trên chân của Tê Giác lại có lông. Vương Minh, anh đến đây một chút. Vương Minh đẩy con hươu đang dùng chân đẩy mình, hỏi Tiểu Trần, có chuyện gì vậy? Tê Giác này hình như có gì lạ. Tôi không biết, tôi đoán không biết có phải là sự thật không? Tôi không biết, tôi đoán không biết có phải sự thật không? Vương Minh bước nhanh đến, nhìn theo hướng mà Tiểu Trần chỉ. Sao chân của Tê Giác lại có lông? Không thể nào, Tê Giác không thể có lông ở móng chân. Hơn nữa, Vương Minh giám đốc, trong nước chắc chắn không còn Tê Giác hoang dã nữa. Có thể là Tê Giác được thả lại. Trước đây tôi nghe nói có thả Tê Giác ở vườn thú. Lý do là thế, nhưng sao lại có lông trên chân như vậy? Nhìn vào lông trên chân Tê Giác mà Tiểu Trần chỉ, Vương Minh bắt đầu nghi ngờ rất nhiều. Liệu có thể đây là Tê Giác Trung Hoa không? Nếu tôi nhớ không nhầm, Tê Giác Trung Hoa có lông ở móng chân. Hơn nữa, bạn nhìn xem. Tiểu Trần vừa nói, vừa chỉ cho anh ta những đặc điểm trên cơ thể Tê Giác. Càng nhìn, Vương Minh càng ngạc nhiên. Hình như đúng là vậy. Không được, tôi phải gọi điện kiểm tra xem. Anh đã đổi điện thoại rồi à? Hẳn là đắt lắm. Tôi mua điện thoại cũ trên liên kết quả kênh Bạch Mỹ sắp rất hợp lý. Anh nên thử mua xem. Rẻ hơn rất nhiều so với chiếc kia. Mà bây giờ, bản mới không có nâng cấp lớn đâu. Mua điện thoại cũ với giá 1/2 là hợp lý hơn. Rẻ thế á? Chắc chứ. Đương nhiên rồi, kênh Bạch Mỹ sắp là rất uy tín. Mọi món đều được kiểm tra chất lượng kỹ lưỡng, hơn hẳn các nơi bán đồ cũ khác. Mua máy tính xách tay ở đây cũng rất ổn. Mua đồ uy tín, tôi sẽ giới thiệu kênh Bạch Mỹ Sắp. Vừa nói, kênh Bạch Mỹ Sắp vừa bật điện thoại. Vương Minh vừa gọi video. Giáo sư Bạch Nguyên, anh xem Tê Giác này. Chúng tôi thấy trên cơ thể nó có nhiều đặc điểm giống với Tê Giác Trung Hoa đã từng tồn tại ở trong nước. Nếu anh không có việc gì làm, thì đi mà đến tài sản đi, chứ đừng lừa tôi. Tê Giác Trung Hoa đã tuyệt chủng bao nhiêu năm rồi. Bây giờ anh bảo nó xuất hiện lại. Đùa tôi à? Giáo sư Bạch Nguyên, đừng kích động. Anh xem thử, chân Tê Giác này có lông đấy. Không ổn, bạn phải kéo máy quay lại gần một chút. Nghe theo chỉ dẫn của giáo sư Bạch Nguyên, Vương Minh cầm điện thoại và dần dần tiến gần con Tê Giác. Ôi, đây thực sự là Tê Giác Trung Hoa. Tuy nhiên, giọng của giáo sư Bạch Nguyên quá chói tai, khiến con Tê Giác bị hoảng sợ. Đôi mắt nhỏ của Tê Giác nhìn khắp nơi. Ngay lập tức nó nhìn thấy Vương Minh và chiếc điện thoại mà anh ta đang cầm. Cuối cùng cũng có thể nghỉ ngơi một chút. Vậy mà lại có tên này xuất hiện. Cút đi. Một tiếng gầm trầm phát ra từ miệng con Tê Giác, làm Vương Minh sợ hãi, lùi lại và đứng yên. Trong khi đó, từ điện thoại, giọng nói của giáo sư Bạch Nguyên vẫn không ngừng vang lên. Giám đốc Vương, lại gần một chút, lại gần chút nữa. Con này thực sự là Tê Giác Trung Hoa đấy. Lúc này con Tê Giác đã bị tiếng ồn trong điện thoại làm cho khó chịu. Nó bắt đầu chạy đến. Vương Minh lập tức chạy trốn. Khi con Tê Giác lao đến, Tiểu Trần ngay lập tức di chuyển tránh ra, lách được cú đâm.
Vương Minh chạy nhanh cũng muốn học theo. Đứng vững chiến đấu, Vương Minh bắt đầu tính toán tốc độ xông tới của con tê giác, rồi chọn đúng thời điểm, đếm 10 giây. Mạnh mẽ lùi lại, con tê giác lao đi. Tin tốt là Vương Minh đã tránh được cú tấn công của tê giác. Tin xấu là anh ấy mất áo. Cụ thể là áo trên lưng anh ta đã biến mất. Giám đốc Vương, con tê giác đâu rồi? Sao nó lại chạy vèo một cái vậy? Giáo sư Bạch Nguyên, ông có thời gian đến hiện trường không? Tôi không dám lại gần đâu. Nói xong địa điểm, Vương Minh lập tức cúp điện thoại. Lúc này, con tê giác quay lại, lao về phía họ. Tiểu Trần vội vàng ngăn lại con tê giác. Là con người đã gãi ngứa cho nó vẫn phải giữ thể diện. Nếu chọc giận nó, không cho tôi gãi ngứa thì sao? Tôi hỏi bạn, tại sao lại cứ phải đánh nhau với mấy con hươu này? Chúng cướp mất thảo dược của tôi. Chất thuốc đó rất quan trọng đối với tôi. Được rồi, bạn đợi chút. Tiểu Trần quay đầu đi thẳng đến hang hươu. Khoảng 5 phút sau, Tiểu Trần đi ra từ hang, mang theo bộ y tế và thảo dược mà tê giác bị mất. Không ngờ lại là một cây thiên niên nhất. Chả trách con tê giác cứ giữ gìn nó. Cũng không ngạc nhiên, lão đại hươu sẽ muốn đến lấy thảo dược. Đen đó là thuốc của tôi. Hí hí, có thuốc này, tôi sẽ lại có sức mạnh phi thường, đuổi theo tiểu Mỹ của tôi. Hí hí, vừa nghĩ về tê giác vừa lại gần thảo dược. Muốn ăn thảo dược ngay lập tức, Tiểu Trần vội vàng tiến lên, lấy cây hắc thủ vũ. Con tê giác thấy vậy liên tục dùng đầu dụi vào Tiểu Trần, ánh mắt dán chặt vào cây hắc thủ vũ trong tay Tiểu Trần. Sức mạnh phi thường, lại còn đuổi tiểu Mỹ, chắc chắn có vấn đề ở chỗ đó rồi. Vậy thì, sao còn ăn hắc thủ vũ làm gì? Tiểu Trần lục tìm trong bộ y tế, chỉ tìm thấy một ít lục vị địa hoàng hoàn. Sau đó, Tiểu Trần nhìn về phía, anh có thuốc không? Loại thuốc mà anh biết đấy. Tiểu Trần, đừng có nói bậy, tôi không có đâu. Cái này có thể được, cái này thật sự không có. Thôi, vậy chỉ có thể dùng lục vị địa hoàng hoàn, nhưng ít nhất vẫn tốt hơn là không có. Tiểu Trần mở hộp và đổ dầu ra. Anh ta không biết tê giác có thể ăn bao nhiêu, vậy nên anh ta đổ hết một chai vào miệng nó. Tiểu Trần, nếu nói là cho tê giác ăn, còn không thì sao? Hí hí, tôi có những gì anh biết đấy. Người trung niên đành phải như vậy, dù sao cũng phải có thứ đi kèm khi nộp thuế công. Vừa nói, Vương Minh vừa lấy ra một ít thuốc. Tiểu Trần nhìn Vương Minh thật sâu, không nói gì thêm, sau đó đưa cho tê giác. Tê giác cũng không từ chối, ăn hết mọi thứ. Cảm giác có lửa bùng cháy. Hiệu quả rồi, cảm thấy rồi. Có tác dụng thật, chắc chắn là có tác dụng. Này này, tôi đến rồi. Con tê giác cảm nhận được sự thay đổi trong cơ thể. Nó vung chân, lao đi tìm. Nhưng ngay lúc đó, một con vật khổng lồ lao xuống từ trên trời, ngay lập tức chặn đứng con tê giác. Con tê giác vì muốn thể hiện trước bạn đời, đã ăn một túi lục vị địa hoàng hoàn và 5 viên thuốc màu xanh không thể nói tên. Khi con tê giác đỏ mắt đi tìm tiểu Mỹ, một vòng lớn từ trên trời rơi xuống. Ngay lập tức, một mũi thuốc mê đã đâm thẳng vào cơ thể tê giác. Lúc này, một nhóm người mang theo thiết bị chuyên dụng đã xuất hiện từ phía bên kia của ngọn núi. Nhìn thấy những người này, Tiểu Trần và Vương Minh đều tỏ ra ngạc nhiên. Giáo sư Bạch Nguyên, ông có ý gì đây? Còn có thể có ý gì nữa? Lật ngược tê giác. Giáo sư Bạch Nguyên chưa kịp lên tiếng, một người đàn ông xung quanh ăn mặc thanh lịch, xịt nước hoa, chính là người đã được sinh ra. Người này là ai vậy? Đây là một nhà nghiên cứu trong viện của chúng tôi. Tất cả quỹ nghiên cứu của viện chúng tôi đều do họ tài trợ. Đằng sau là vườn thú di động. Nghe thấy vậy, Vương Minh lập tức hiểu ra, hiện tại, nhiều sở thú đều tài trợ cho nghiên cứu của viện. Mỗi khoản tài trợ hợp đồng, thực ra chỉ là muốn mua động vật quý hiếm từ viện nghiên cứu. Với giá rẻ, giáo sư Bạch Nguyên, ông chắc chắn đây là tê giác Trung Hoa mà ông nói chứ. Sao tôi thấy nó bình thường vậy? Giáo sư Bạch Nguyên vội vàng tiến lên, nhìn kỹ một chút. Vì con tê giác bị gây mê đang nằm. Không sai, đây chính là tê giác Trung Hoa. Nếu vậy thì dễ rồi. Đóng gói và mang đi. Người nghiên cứu vung tay ra hiệu, chuẩn bị mang con tê giác đi. Nhưng ngay khi anh ta vung tay, đôi mắt anh ta sáng lên. Nhà nghiên cứu nhìn thấy con tê giác trắng trong đám hươu. Con hươu nhỏ kêu lên, con có hươu ở đây à? Đợi đã, đây là hươu trắng đấy. Mang đi, mang cả nhỏ Văn đi. Tôi chỉ đưa cậu đến xem thôi mà. Những con vật này chúng ta không thể mang đi. Tại sao không thể mang đi? Chẳng phải chúng ta đã phát hiện ra trước sao? Giờ đây xã hội này, thật sự có đủ loại người, mắt mù mà không chịu đi chữa. Ai nói tôi mù hả? Có phải là bán lệch không? Nhà nghiên cứu vẫn chưa kịp nói xong, tiếng động bắt đầu vang lên. Con tê giác bị vây và gây mê trước đó, không biết tại sao lại đứng dậy. Mũi thở phì phò, đôi mắt đỏ ngầu, không phải là tức giận mà là động dục. Con người này thơm quá. Thở hổn hển, con tê giác đá một cú,
đá văng nhà nghiên cứu họ Văn. Khi rơi xuống đất, nhà nghiên cứu họ Văn nằm sấp xuống đất. Cái mông vẫn quẩy qua quẩy lại. Đôi mắt con tê giác lóe sáng, giờ thì chỉ còn một cái hốc cây. Nó muốn thử ngay, gầm lên một tiếng. Con tê giác nhấc mông lên và lao về phía trước. Em, Sibu. Vương Minh hét lên. Nhưng anh ta không tiến lên. Tiểu Trần và Ngô Quý cũng đứng đợi, mong chờ màn biểu diễn trực tiếp. Em, cứu tôi với. Nhà nghiên cứu nằm sấp, suýt nữa thì chớt vì sợ, không ngừng hét lên. Hy vọng có ai đến cứu anh ta, hôm nay thật là may mắn. Lại có thể xem bản trực tiếp. Mau giúp đỡ đi. Khi đến, anh ta còn khỏe mạnh cơ mà, một đứa trẻ vàng tươi. Đừng để lúc về phải ngồi xổm đi vệ sinh đấy. Giáo sư Bạch Nguyên, đó là tê giác đang động dục đấy. Vậy chúng ta thì sao? Hay là các bạn muốn chúng tôi xách theo nhà nghiên cứu để chịu đựng sự tấn công của tê giác? Vậy phải làm sao đây? Chúng ta chỉ có thể đứng nhìn thôi. Nhìn vẻ mặt lo lắng của giáo sư Bạch Nguyên, Tiểu Trần thở dài. Giáo sư Bạch Nguyên, ông cho chúng tôi loại thuốc mê gì thế này? Sao lại không có tác dụng? Đúng rồi, thuốc mê. Nhanh, tăng liều thuốc mê lên. Vừa la lên, giáo sư Bạch Nguyên vừa chỉ đạo nhân viên chuẩn bị thuốc mê. Liều thuốc mê trước đây họ không kiểm soát tốt, hoặc là tê giác nổi giận, nên hiệu quả giảm đi. Lần này họ đã tăng liều lên. Đây là liều đủ để làm ngã cả voi. Giáo sư Bạch Nguyên gật đầu. Sau khi dương sún mê, nhân viên ngắm lâu nhưng không tìm được thời điểm phù hợp. Không thể ngắm được, còn tê giác cứ di chuyển mãi. Nhà nghiên cứu nhỏ Văn cũng vậy. Không thể đứng yên sao? Chẳng thể ngắm được. Đừng lo lắng quá. Tê giác sắp vào vị trí rồi. Sao các cậu vẫn chưa bắn? Nhanh lên! Chậm quá, sắp có chuyện lớn rồi. Dưới sự thúc giục của giáo sư Bạch Nguyên, bùm, một tiếng vang lên. Sự mê liền bay ra ngoài, xét theo quỹ đạo. Mũi thuốc mê này chắc chắn nhắm vào tê giác. Nhưng sau khi tìm mãi không thấy vị trí, con tê giác xoay mông và thay đổi tư thế. Kết quả là mũi thuốc mê bay qua con tê giác và thẳng vào mông của nhà nghiên cứu trung thực. Ai bắn vào mông tôi thế? Cái quái gì vậy? Mẹ kiếp, thuốc mê từ đâu ra vậy? Quay đầu lại nhìn, nhân viên từ xa và giáo sư Bạch Nguyên đều đang nhìn với vẻ mặt ngây ngẩn, định hét lên vài câu, nhưng một cảm giác choáng váng từ mông lên đến đầu. Mẹ kiếp, tôi chưa nói xong mà. Thằng này vừa nói xong đã ngã ra. Nhà nghiên cứu vẫn còn loạng choạng, bỗng nhiên ngất đi, làm con tê giác cũng ngửa người. Nhưng chỉ một lúc sau, con tê giác lại có sức lực. Nhìn cảnh tượng từ xa, Tiểu Trần và mọi người nhìn nhau, mắt trợn tròn, miệng há hốc. Họ đã nghĩ đến nhiều khả năng, nhưng không ngờ liều thuốc mê này lại bắn trúng nhà nghiên cứu Văn, mà lại tạo cơ hội cho tê giác. Tiểu Trần, cứu tôi với. Khó rồi, không ổn rồi, chắc chắn sẽ gặp chuyện lớn. Tiểu Trần gật đầu. Với tình huống này, thật sự không thể để mặc được nữa. Nếu chờ nữa, chắc chắn sẽ gặp rắc rối lớn. Cầm cây gậy, Tiểu Trần tiến đến gần con tê giác. Anh ta không vội vàng tấn công ngay, mà đi vòng quanh một vòng xung quanh. May là con tê giác không quá hung dữ, nó chỉ làm bẩn quần áo của anh ta, chứ không gây tổn hại thực sự. Không để tâm nhiều, Tiểu Trần lấy gậy và gãi nhẹ vào mình tê giác. Con người này, mỗi lần gãi ngứa đều gãi vào chỗ ngứa của tôi, cảm giác thật sự thoải mái. Cứ thế này thêm vài cái nữa. Con tê giác lúc này không còn chú ý đến nhà nghiên cứu nữa, mà cứ hợp tác gãi ngừa với Tiểu Trần. Gãi một lúc lâu, Tiểu Trần đã dẫn con tê giác ra để gãi thêm vài cái nữa. Gãi xong, chúng ta sẽ đi tìm. Cậu không phải rất muốn gặp sao? Đúng rồi. Tôi phải đi tìm. Cậu đi với tôi nhé. Cậu gãi ngừa đi. Chắc chắn sẽ thích cậu. Thôi đi, thích cậu là đủ rồi. Tôi đi với con tê giác đây. Cậu nhìn xem nhà nghiên cứu kia đi. Vương Minh và Ngô Quý cùng với giáo sư Bạch Nguyên chạy tới. Nhà nghiên cứu có gì đáng xem đâu. Chúng tôi muốn xem có con tê giác Trung Hoa nào khác không. Cuối cùng, mấy người đi theo con tê giác gần nửa giờ. Cuối cùng cũng tới nơi, nhưng khi mọi người nhìn thấy con vật trước mặt, họ đã ngẩn người. Ôi trời, đây là Tiểu Mỹ mà mọi người nói đến sao? Ôi trời ơi, không ngờ con này lại cảm thấy mình yếu thế. Một con tê giác lại tưởng voi rừng là bạn tình của mình. Trước ánh mắt ngạc nhiên của mọi người, con tê giác từ từ tiến lại gần con voi. Nhìn thấy con tê giác tiến lại, con voi chỉ liếc mắt một cái rồi lại tiếp tục ăn lá. Nhưng con tê giác thì lại nghềnh cổ, rồi bắt đầu leo lên người con voi. Nhưng nó chưa kịp leo lên thì bị cái vòi voi hất văng đi. Con tê giác ngớ người. Tiểu Mỹ, sao em lại đánh tôi? Em thay đổi rồi, trước đây em đâu có thế này. Tôi hiểu rồi. Em đang chơi trò tình ai đúng không? Con tê giác tự an ủi mình. Nhưng lần này, giống như một cú đá mạnh từ phía sau. Hôm nay là ngày gì vậy? Tiểu Mỹ có phải đang đến ngày đặc biệt không?
Con tê giác trông cũng có vẻ khá mạnh mẽ. Lúc này, một bác sĩ đột ngột xuất hiện từ trong rừng. Một con voi trưởng thành to lớn đi ra. Ngay khi con voi xuất hiện, Tiểu Mỹ liền lại gần. Chúng quấn lấy nhau. Hai con voi quay đầu rồi bước vào rừng. Tiểu Mỹ vậy mà đã đi theo con voi mất rồi. Tiểu Mỹ, đừng đi mà. Tiểu Mỹ, không có em, tôi làm sao sống được. Nhìn theo Tiểu Mỹ rời đi, con tê giác khóc lớn. Tiểu Trần nhìn vẻ mặt buồn bã của con tê giác, rồi nhìn theo tiếng động nhẹ phát ra từ xa. Cảm xúc của anh ta chỉ có thể dùng gậy để gãi ngứa cho con tê giác. Cái trò gãi ngứa mà lúc nào cũng hiệu quả lại không còn tác dụng. Đừng khóc nữa, Tiểu Mỹ không ở đây rồi. Cậu là tê giác, đây là voi. Các cậu sẽ không thể ở bên nhau được. Thật là một thằng si tình. Tiểu Trần đã hét vào mặt con tê giác một lúc. Con tê giác này vẫn khóc nức nở, vẫn không có phản ứng gì. Tiểu Trần liền lấy gậy đánh vào người con tê giác. Tôi không muốn thua như vậy. Thật là đồ vô dụng, nếu cậu có khí chất thì xông vào đi. Đánh cho tên tóc vàng kia một trận, cho hắn biết cước Tiểu Mỹ của cậu phải trả giá. Tiểu Trần đang làm gì vậy? Đang thuyết phục tê giác. Cảnh tượng này thật hiếm thấy. Phải chụp lại gửi lên mạng thôi. Này, cậu đổi điện thoại mới rồi hả? Cái cũ đâu rồi? Tôi bán rồi. Gần đây tôi thấy chuyển nhượng đang phối hợp với chính sách trợ cấp quốc gia, cung cấp trợ cấp thu hồi lớn. Chiếc điện thoại của tôi cũng bán được 4.600. Giờ chuyển nhượng không chỉ thu mua điện thoại, cả các sản phẩm kỹ thuật số, thiết bị gia dụng, còn thu mua vàng và đồ xa xỉ. Nói chung, tôi khuyên bạn dùng chuyển nhượng để thu hồi đồ cũ. Em, tê giác bắt đầu động rồi. Con này thật sự lao vào rồi. Trong tiếng gầm giận dữ, con tê giác thực sự lao vào rừng sâu. Một tiếng kêu vang lên. Không lâu sau, con tê giác dang rộng 4 vó. Làn da của nó như bông da, phía sau nó là một con voi. Chính là hiệu quả trước đó. Tôi ép em mày. Mày làm trò gì vậy? Mày chơi không lại tôi à? Mày là thằng rác rưởi. Con người, nhanh lên. Tôi đã đá một cái vào chân thứ 3 của con này. Con này chắc chắn xong rồi. Ha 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 ha. Con tê giác lập tức lao đến phía sau. Đầu nó cúi thấp, đẩy Tiểu Trần vào lưng mình. Sau đó, nó giang 4 vó và chạy đi. Sau đó, con tê giác giang rộng 4 vó và chạy đi. Con voi lớn tên là Sinh đã lao đến. Vương Minh và mọi người nhìn theo Tiểu Trần rời đi, rồi lại nhìn con voi đang lao tới. Chúng tôi ngớ người, mẹ kiếp, chúng ta còn chưa lên xe mà. Lúc này, bên kia, nhà nghiên cứu trung thực bị tê giác đè lên, chậm rãi mở mắt. Ôi trời ơi, sao mông tôi lại bị tiêm nữa vậy? Các cậu đang làm gì vậy? Lúc trước, cậu đã bị mê và ngất đi, bây giờ chúng tôi đang tiêm thuốc giúp cậu tỉnh lại. Vậy thì nhanh chóng rút kim ra đi. Bây giờ rút đi. Nhân viên gật đầu liên tục. Họ chuẩn bị rút kim, nhưng khi nghĩ đến thuốc đã pha xong, rút ra sẽ lãng phí. Vì không muốn lãng phí, họ tiêm nốt phần thuốc còn lại vào mông nhà nghiên cứu. Ôi trời ơi, cậu mẹ nó làm cái quái gì thế? Sao lại tiêm nữa? Nhà nghiên cứu liền nhặt một viên đá và ném về phía họ. Nhân viên vội vàng rút kim và tránh qua một bên. Rốt cục vừa rồi là chuyện gì vậy? Cậu đến đây giải thích cho tôi. Nhân viên biết rằng nhà nghiên cứu hiện tại đang khá bực mình. Hai người không phải là kẻ ngốc, dĩ nhiên là không tiến lại gần. Các cậu lại đây cho tôi. Nhà nghiên cứu hét lên, còn định bước tới. Lúc này, tiếng rung đột ngột từ xa vọng tới. Con tê giác đang dẫn Tiểu Trần lao đến. Nhìn thấy con tê giác quen thuộc, nhà nghiên cứu lập tức nhớ lại tất cả. Mẹ kiếp, chính là con tê giác chết tiệt này. Làm hắn ngất đi, nhanh lên, tiêm thuốc mê đi. Tôi muốn con tê giác này chết. Nhà nghiên cứu hét lên, hắn vẫn muốn nhờ nhân viên giúp đỡ tiêm thuốc mê cho con tê giác, nhưng nhân viên thì đã chạy ra rất xa. Lại còn kẻ ngốc nào nữa? Sao lại còn nói làm nhảm thế? Mẹ kiếp, cút ra khỏi đường của tôi đi. Con tê giác liếc mắt, rồi lắc đầu. Con tê giác đã đẩy nhà nghiên cứu ra ngoài. Có thể là do thuốc giúp tỉnh lại trước đó. Không thể nói được nhiều, nhà nghiên cứu bị ném ra như vậy mà vẫn chưa ngất. Ôi trời ơi, mông tôi đau chết mất. Cứu tôi với, có ai không? Tiếng kêu đau đớn từ miệng nhà nghiên cứu phát ra, nhưng anh ta chưa kịp kêu thêm lần nào, tiếng rung mạnh lại vang lên. Nhà nghiên cứu lập tức ngớ người. Mẹ kiếp, con voi từ đâu ra vậy? Dùng hết sức lực, anh ta liền lăn qua một bên. Tiếng kêu lại vang lên, con voi lao đến. Mẹ kiếp, ai là thằng ngốc vậy? Sao cứ la lối âm ý thế, lại còn chắn đường của tôi? Cút đi. Con voi liếc mắt một cái, rồi lắc đầu. Múi voi quét đi, định hất bay nhà nghiên cứu. Nhà nghiên cứu vốn đã bị thương nặng, nếu bị hất thêm nữa thì chắc chắn sẽ ngạt thở ngay tại chỗ. Lúc này, tiếng vút của một mũi thuốc bay đến, một mũi thuốc mê, chắc chắn đã đâm thẳng vào gáy voi. Ngô Quý từ xa cầm súng mê, nhấn cò liên tiếp, 3 mũi thuốc lại bay ra. Tổng cộng 4 mũi thuốc, đều trúng vào gáy của con voi.
Con voi định hất nhà nghiên cứu đi. Nhưng vừa quay đầu lại đã cảm thấy đầu choáng váng. Nó cảm thấy có gì không ổn trong người. Không xong, thuốc mê. Chắc là tôi sắp ngủ rồi. Biết vậy, tôi đã không mù quáng nữa. Đúng là hối hận rồi. Nhìn con voi ngã xuống đất, nhà nghiên cứu mới thở phào nhẹ nhõm. Con voi cũng chẳng đáng sợ lắm. Nếu còn sống, tôi có thể đánh bại 3 con. Đúng là không có chút tự trọng nào. Quần tôi ướt hết rồi, thật là không biết xấu hổ. Chính xác, con voi lúc trước sao không hất tôi đi nhỉ? Lại có tiếng rung mạnh vang lên. Chỉ thấy con tê giác lao tới từ xa. Quân của nhà nghiên cứu lại ướt một nửa. Khi người đàn ông cưỡi con tê giác Trung Hoa phi nước đại, anh ta phát hiện dưới đất có dấu chân tê giác và còn có vết máu. Vì vậy, người đàn ông lấy điện thoại ra chụp một bức ảnh, rồi quay lại đi tìm giáo sư Bạch Nguyên và nhóm người đi theo phía sau. Cậu nói gì? Còn một con tê giác Trung Hoa nữa? Thật sao? Còn một con nữa? Cậu nhìn dấu chân đi. Tiểu Trần lấy điện thoại ra, cho họ xem những dấu chân mới phát hiện. Giáo sư Bạch Nguyên nhìn vào ảnh chụp một lúc lâu, rồi so sánh với dấu chân tê giác. Thật sự là một con tê giác Trung Hoa khác. Các cậu xem, vân tay hoàn toàn khác nhau. Xong chưa? Một con đã mệt lử, chân nâng lên rồi. Đừng lo, sắp xong rồi. Cậu ăn trước gì đi? Tiểu Trần vừa nói, vừa lấy ra một ít trái cây hoang dại từ trong túi và cho ăn. Con tê giác của tôi cứ bảo có đồ ăn. Ăn ngon, cho thêm chút nữa. Nhà nghiên cứu họ Văn đứng bên cạnh, sợ đến mức tiểu tiện ra quần. Nhìn thấy con tê giác ăn, dường như anh ta đã hiểu ra điều gì. Thì ra là dùng thức ăn để thuần hóa tê giác à? Đơn giản thế này à? Nếu đổi lại là tôi thì cũng làm được. Tiểu Trần, đừng lề mề nữa. Chúng ta đi thôi. Nếu phát hiện ra con tê giác Trung Hoa thứ hai, sẽ có ảnh hưởng lớn đấy. Tiểu Trần gật đầu. Vì vậy, anh ta dẫn theo mọi người đến nơi phát hiện dấu chân. Nhà nghiên cứu Văn chợt nảy ra một ý tưởng. Anh ta lấy túi xách của nhân viên, lúc tìm ra miếng thịt sầu riêng mà anh ta mang theo. Con tê giác vừa ăn những quả hoang dại mà Tiểu Trần cho. Nó ăn rất hăng. Tôi trực tiếp cho nó ăn sầu riêng, chắc chắn con tê giác sẽ thích mê. Ha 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 ha. Sau đó, Vân dẫn theo 2 người theo sau Tiểu Trần. Chưa đầy nửa giờ sau, cả nhóm phát hiện ra dấu chân đáng ngờ. Nhưng dấu chân này giống như bức ảnh mà Tiểu Trần đã chụp trước đó, và có vết máu rõ ràng hơn. Như thể máu vừa rơi xuống. Con tê giác tiến lại ngửi 2 lần và lập tức trở nên kích động. Là máu của con tê giác cái, là máu của con tê giác cái. Nó bị thương rồi. Con tê giác bị voi từ chối trước đó đã bừng lên hy vọng. Vì vậy, nó hưng phấn, chạy theo hướng dấu chân. Tiểu Trần và nhóm người thấy vậy, vội vàng đuổi theo. Họ còn vượt qua khu rừng dày. Con tê giác nhìn thấy bạn tình của mình, nó hớn hở chạy đến. Con tê giác cái đang ăn cỏ gần khu rừng, bị sự xuất hiện của con tê giác đực làm hoảng sợ. Chưa kịp phản ứng, con tê giác đực đã đến gần. Nó muốn thân mật với con cái. Đồ ngốc nào đây? Mày tưởng tao là ai mà mày đụng vào? Cút ngay, tao hơi khó chịu rồi. Con tê giác cái đá mạnh một cái vào con đực. Con tê giác đực tưởng đã tìm thấy tình yêu, bị đá văng ra 4 vó lên trời. Những cái chân to lớn của con tê giác cái ra sức đập. Nếu không phải tôi bị thương, mày sẽ không thoải mái đâu. Đúng là con tê giác được nằm ngửa với 4 vó lên trời, nhìn thật tội nghiệp. Tiểu Mỹ tiếp tục ăn cỏ. Bỗng một tiếng cạch vang lên, một tiếng động từ trong khu rừng vang ra. Tiểu Mỹ vốn đang ăn cỏ, ngẩng đầu nhìn về phía đó. Mũi của nó khịt 2 cái. Ngay lập tức, nó ngửi thấy mùi người, là con người. Lũ này chắc chắn không có ý tốt. Chúng muốn lợi dụng lúc tôi bị thương để rớt tôi, không thể tha thứ. Vì thế, Tiểu Mỹ nhìn chằm chằm vào khu rừng và lập tức lao về phía đó. Cậu làm gì vậy? Có thể trách tôi sao? Tôi chỉ không thấy số mà thôi. Đừng nhìn tôi như thế, tôi có mắt mà. Mở mắt ra đi. Nhìn vào ánh mắt đầy giận dữ của mọi người, tôi không thể nói gì. Lúc này, còn định nói vài câu nữa, nhưng phát hiện Tiểu Mỹ từ xa đã lao tới. Vì thế thật kinh người, khiến tất cả mọi người hoảng sợ. Mọi người vội vã bỏ chạy, nhưng vẫn không chú ý, lại vấp phải một hòn đá, làm rơi một cú đau điếng. Ngay cả miếng sầu riêng đã chuẩn bị từ trước cũng rơi ra. Văn mắt sáng lên ngay lập tức. Không chút do dự, anh ta lấy miếng sầu riêng ra ngay. Lúc này, Tiểu Mỹ cũng lao tới với uy thế lớn. Nhưng ngay khi vừa lao vào, nó đã ngửi thấy một mùi hôi thối. Cái quái gì vậy? Mùi hôi này là gì? Sao lại có mùi kỳ lạ như thế? Mùi này rõ ràng từ đây phát ra. Văn nhìn thấy con tê giác của thật dừng lại, mừng rỡ. Đây là đồ ăn, rất ngon. Cậu thử đi. Mê mông, nhóm người đang trốn ở xa nhìn thấy cảnh này. Họ ngạc nhiên, không ngờ anh ta lại định thuần hóa con tê giác bằng sầu riêng. Liệu có hiệu quả không nhỉ? Có lẽ sẽ có tác dụng. Dù sao đó cũng là thức ăn. Hơn nữa có một số con tê giác thật sự thích ăn sầu riêng. Mẹ kiếp, đừng để con tê giác này bị thuần hóa như thế. Chết tiệt,
đừng để con tê giác Trung Hoa này bị thuần hóa bằng sầu riêng. Vương Minh quay lại nhìn Tiểu Trần. Và Tiểu Trần lúc này có vẻ hơi lạ. Vừa ngạc nhiên, vừa có chút lo lắng. Con tê giác này vốn đã nóng tính, mà giờ lại cho nó ăn sầu riêng, giống như đổ thêm dầu vào lửa. Từ xa, con tê giác ngửi đi ngửi lại, rồi thử ăn 2 miếng sầu riêng. Mê mơ, cái này ngon thật đấy. Tốt đây, ăn thêm vài miếng nữa. Tiểu Mỹ dường như rất thích sầu riêng, cứ ăn như vậy, ăn hết cả gói sầu riêng. Vân đứng nhìn, không thể tin vào mắt mình. Quả thực có thể, anh ta giơ tay lên, muốn học theo cách của Tiểu Trần, sờ vào đầu. Nhưng anh ta chưa sờ được mấy lần, đột nhiên trở nên kích động. Rất phiền, một cơn giận dữ bất ngờ trào dâng. Chắc chắn là con người này. Tôi đã nói đồ ăn anh ta cho có vấn đề. Mùi vàng vàng lại còn hôi thối. Anh ta cho ăn không phải là muốn gì đấy chứ? Tiểu Mỹ nhìn chằm chằm, mắt đỏ rực. Không thể kiềm chế, Vân cũng nhận thấy có vấn đề. Anh ta đưa tay chống xuống, điên cuồng lùi lại. Cậu làm sao vậy? Cậu có muốn ăn tôi không? Và Vân hoảng sợ. Rất nhanh lấy ra một hộp sầu riêng, rồi ném ra trước mặt tê giác. Con tê giác đang tức giận lại càng trở nên nóng nảy. Cho ăn một lần là đủ rồi, còn muốn cho ăn nữa sao? Quả thật là muốn chết. Nhìn về phía Văn đang nằm dưới đất. Tiểu Mỹ cảm thấy anh ta thật tồi tệ, dám cho tôi ăn thứ này. Không chút do dự, Tiểu Mỹ quất mạnh một cú, chạy về phía Văn. Một tiếng thét vang lên. Mục tiêu đã lâu của Ngô Quý, cuối cùng anh ta cũng bắn. Một mũi thuốc mê, chắc chắn trúng vào mông Tiểu Mỹ. Tiểu Mỹ mất kiểm soát, loạn xạ. Ngô Quý lại nạp mũi thuốc mê mới, chuẩn bị tiếp tục tấn công, nhưng bị Tiểu Trần ngăn lại. Đừng tấn công, con tê giác này còn bị thương. Để nó chạy loạn, vết thương sẽ trở nên nghiêm trọng hơn. Tiểu Trần, nếu không dùng thuốc mê, thì cậu có cách nào để xoa dịu con tê giác giận dữ này không? Người đàn ông muốn thuần hóa con tê giác, lại cho nó ăn sầu riêng. Điều này khiến con tê giác vốn đã nóng này càng trở nên khủng loạn. May mà đội trưởng cảnh sát vũ trang đã bắn một mũi thuốc mê, làm phân tâm con tê giác. Và đó mới là lý do người đàn ông có thể thoát thân. Tiểu Trần, cách cho con tê giác ăn này thật sự không hiệu quả. Chết tiệt, xin nữa tôi bị con tê giác dẫm chết. Rõ ràng là cậu học lén cách thuần hóa thú, nhưng kỹ năng chưa đến nơi đến chốn, lại còn trách kỹ năng của người khác không tốt, thật là không biết xấu hổ. Đúng vậy mà, Tiểu Trần thuần hóa được một con tê giác rồi, cậu còn ở đây nói linh tinh. Chẳng qua chỉ là cậu có chút bối cảnh mà thôi, cứ tưởng ai cũng phải cắp đít theo cậu à. Tiểu Trần vẫn chưa nói gì, nhưng nhân viên đang nhìn chằm chằm vào Văn. Ngay lập tức nhìn Văn với vẻ mặt khó hiểu. Các cậu là lũ trò hầu đá, tiền nghiên cứu viện là do chú tôi cho. Con dám nói tôi với Tiểu Trần? Cái gì mà thuần hóa tê giác, mấy cái đó toàn là giả dối. Tôi không tin anh ta có thể thuần hóa được con tê giác này. Ngô Quý thấy bộ dạng này của anh ta, suýt nữa muốn đập cho anh ta một viên đạn. Cũng bắt đầu hối hận vì sao vừa rồi lại giúp anh ta. Nếu Tiểu Trần có thể làm được thì sao? Nếu anh ta làm được, tôi sẽ ăn phân trong cái xô đó. Văn vừa nói, vừa chỉ tay về phía con tê giác đang nằm ngửa. Vẫn cứ cái kiểu cố chấp, không biết có phải cố chấp quá mà. Rồi sẽ có chuyện gì nữa? Cái này là cậu nói mà, nếu Tiểu Trần thuần hóa được con tê giác, cậu có thể ăn phân luôn đấy. Được rồi, Tiểu Trần, cậu có dám cược không? Văn thực sự đã hết kiên nhẫn, nhìn chằm chằm vào Tiểu Trần. Tiểu Trần thực sự không muốn đánh cược với tên này. Dù sao, suy nghĩ của anh ta không phải ở đây. Anh ta vừa mới nhìn thấy con tê giác có một vết cào lớn. Vết cào rất sâu, khiến nó vẫn đang chảy máu. Cái này thật sự nguy hiểm. Tiểu Mỹ vốn đã bị thương và chảy máu, làm sao lại cho ăn sầu riêng vào lúc này? Sầu riêng vốn đã nóng rồi, ăn vào chắc chắn sẽ làm tình trạng càng tồi tệ. Được rồi, cậu nói đúng. Cút sang một bên đi, cút sang một bên, đừng làm phiền tôi. Giám đốc Vương, lấy giúp tôi vài gói đá lạnh ra. Nghe theo lời Tiểu Trần, Vương Minh vội vàng lấy ra vài gói đá lạnh y tế từ hộp cứu thương. Những gói đá lạnh này thật kỳ diệu, chỉ cần bóp vơ túi nước nhỏ ở giữa là có thể làm lạnh nhanh chóng, khoảng 10 phút. Trong khi đó, con tê giác đang chạy, vết thương càng nặng hơn. Nhìn thấy tình hình này, nhân viên nhanh chóng ném một gói đá lên người nó. Gói đá lạnh vừa chạm vào đầu, lập tức nó dừng lại, cảm thấy mát lạnh. Cái này là gì vậy? Dừng lại, nó nhìn xung quanh. Rất nhanh nó nhìn thấy gói đá trên mặt đất, nó dùng chân dẫm lên. Cảm giác mát lạnh khiến nó rất thoải mái. Nhưng có lẽ do trọng lượng quá nặng, nó vô tình dẫm vỡ gói đá. Vỡ rồi, mát lạnh cũng hết. Lúc này, Tiểu Trần nhẹ nhàng tiến lại. Này, lại đặt một gói đá lạnh lên đầu. Mát quá. Cảm giác thật dễ chịu. Cái gói đá vừa rồi có phải là của con người này không? Không biết có còn không, thật mát lạnh. Tâm trạng cũng khá lên nhiều. Tiểu Trần thở phào nhẹ nhõm, nếu có hiệu quả thì anh ta lấy nốt những gói đá còn lại ra.
và đắp hết lên đầu. Mát quá, không thể cử động. Cử động là sẽ rớt rồi thì không còn nữa. Nó đứng đó, hơi choáng váng. Đầu không cử động. Nhìn thật dễ thương. Tiểu Trần lại lấy ra 2 quả lê từ trong túi, rồi tranh thủ lúc gỏi đá còn giữ lạnh, anh ta cũng làm lạnh luôn 2 quả lê. Khoảng 10 phút sau, gỏi đá đã trở về nhiệt độ bình thường. Mát lạnh cũng hết rồi. Lần này không động thì còn mát lạnh nữa đâu. Con người, cậu còn có đồ gì mát lạnh không? Mát lạnh hết rồi nhưng tôi có cái này. Tiểu Trần lấy quả lê đã làm lạnh ra trước mặt, đưa cho nó ngơ ngác nếm một miếng lê lạnh. Mát quá. Chính là cái vị này, sướng quá, một miếng vào bụng. Nó vui vẻ đến mức cả cơ thể vặn vẹo lên. Mọi người đang núp trong rừng ngơ ngác. Ê, cái gì vậy? Cũng cho ăn, sao sự khác biệt lớn thế? Tôi cho ăn sầu riêng. Tê Giác muốn húc tôi chất, còn cậu ấy cho ăn lê. Tê Giác còn cười với cậu ấy. Chuyện này là sao vậy? Làm sao ăn mạnh được? Mới nãy cậu còn nói là ăn mạnh mà. Cậu đang chắn đường à? Bây giờ chúng ta đi lấy cái đó cho cậu. Nhân viên nói là làm. Đến bên con Tê Giác úp ngửa. Sau khi thu thập phân, nhân viên tốt bụng lật lại con Tê Giác. Tiểu Mỹ của tôi tới đây. Tê Giác lại bắt đầu chạy đi tìm Tiểu Mỹ. Nhân viên không can thiệp, lập tức đưa phân cho Văn. Văn nhìn phân trong tay, rồi nhìn đám đông xung quanh. Bọn họ không chỉ đứng xem, còn lấy điện thoại ra quay phim lưu lại. Mau ăn đi, còn nóng đấy. Tôi có thể không ăn không? Vào lúc này, nó đang ăn lê lạnh. Bỗng nhiên nghe thấy một tiếng động, mắt nó lập tức mở to nhìn vào rừng sâu. Ngay cả con Tê Giác đực đang loạn chạy gần đó cũng không quan tâm, chỉ nhìn vào rừng sâu. Sao cậu không ăn nữa? Là cái tên đó. Cái tên đó đến rồi. Con người, chúng ta phải chạy nhanh. Tiểu Mỹ lập tức vác Tiểu Trần lên lưng, rồi lao đi. Tiểu Mỹ của tôi, cậu cũng muốn bỏ tôi sao? Đừng đi mà. Chúc mừng, con Tê Giác vung móng lên cũng đuổi theo. Lúc này, Văn vẫn đang nằm đó, nhìn lát cỏ xanh và máu. Con Tê Giác đang lao tới, ngay lập tức đâm phải hắn. Bùm một tiếng, mặt hắn đúng lúc bị đập vào. Khi hắn nhấc mặt lên, Văn mắng rất giỏi. Hắn vẫn đang tự hỏi ai mà không có văn hóa như thế. Kết quả nhìn quanh, nhân viên ban đầu đã chạy mất dạng. Cái đồ quái quỷ này là gì vậy? Mắng cả buổi, Văn vô tình thử một chút. Lập tức hắn nhận ra. Hắn lập tức ngã xuống đất, nôn mửa điên cuồng. Lúc này một tiếng gầm nhẹ vang lên, rồi một cái chân phủ đầy lông vỗ lên vai Văn. Đừng làm phiền tôi còn đang nôn mà. Nôn được một nửa, Văn bất ngờ, lập tức nghĩ ra cái gì đó. Không đúng, mọi người đã chạy xa rồi. Vậy cái gì đang vỗ vào tôi thế này? Văn quay đầu lại từ từ nhìn ra sau. Đầu tiên là thấy một cái chân đầy lông, rồi nhìn thấy một gương mặt toàn lông. Nhìn theo gương mặt, hóa ra là một con gấu hoang cao hơn 3 mét. Người đàn ông bị Tê Giác đâm trúng một cú, phân từ mông rơi ra. Người đàn ông hoảng loạn. Chúng tôi y tá, một cái chân đầy lông bỗng nhiên vỗ vào vai hắn. Hóa ra là một con gấu khổng lồ dài tới 3 mét. Người đàn ông kêu lên, lập tức bỏ chạy. Con gấu 4 chân vung ra rồi đội chiều liên tục. Chỉ 3 bước rồi một cú vô là đuổi kịp Văn. Cái móng khổng lồ lập tức vỗ mạnh xuống tay gấu. Lạ thay, không vỗ trúng Văn, nhưng khi tay gấu đập xuống đất, đã làm vỡ một hòn đá lớn. Mảnh đá bay tứ tung, đập trúng cái sâu nhỏ của Văn. Với cảm giác đau đớn, Văn ngã ra đất như một đống bùn, ngã ngay xuống đất. Nhìn thấy con gấu lớn đang đến gần, mở mắt ra rồi lại nhắm mắt lại, bắt đầu chờ đợi cái chớp đến. Nhưng chờ lâu mà chẳng thấy con gấu đến gần. Mở mắt ra nhìn, hắn thấy con gấu nhìn hắn với vẻ mặt khinh bỉ. Trời ơi, hắn lại bôi thứ gì đó lên mặt mình. Thật là hôi, người này có phải ngốc không? Mẹ hắn có nói rằng ăn phải đồ dở thì chính mình cũng sẽ trở nên ngớ ngẩn, không thể chịu nổi nữa rồi. Con gấu vội vàng quay đầu lại, một đợt nôn khan, nó nôn hết bữa sáng hôm nay ra. Văn nhìn con gấu nôn mửa, hắn cũng bỗng nhiên tỉnh ngộ. Hình như hắn hiểu ra điều gì, hình như nó sợ mùi hôi. Vậy là cái mùi hôi trên mặt tôi lại cứu tôi rồi sao? Hắn vừa nghĩ, vừa nhìn con gấu nôn mửa. Hắn thấy từ xa có một đống hôi. Một cơn thù hận trỗi dậy trong lòng hắn. Lúc này, cách hắn không đến 100 mét, ở dưới một cây to, nhóm của Bạch Nguyên đang tụ tập. Con gấu này thật to, nó lớn hơn bất kỳ con gấu nào mà chúng ta biết. Một phát hiện đáng kinh ngạc. Các bạn nhìn vẻ mặt của Văn kìa, con gấu nhìn hắn còn cảm thấy ghê tởm. Sao mà tẩy được hết đồ này? Hắn không ngừng lẩm bẩm. Mà rồi chẳng phải hắn đã có được 7 viên thần thú sao? Đồ đó có phải hắn đã xài qua hết rồi không? Không, tôi không ngốc đâu. Đây là phiên bản quý tộc mới bắt đầu đã tặng 7 ngày không giới hạn luyện kim, không mất đồ để hút mùi.
Chỉ cần nhấn một cái là có thể luyện được 7 viên thần thú, một ngày có thể đầy túi thần thú. Chỉ luyện kim vô hạn có tác dụng gì? Vũ khí có thể hợp tác, chứ không phải cứ vậy mãi. Tôi đã đăng nhập và tặng 30 viên kim cương, có thể đổi bất kỳ vật phẩm nào mà không cần giới hạn. Bạn muốn gì thì cứ đổi. Hơn nữa, tôi còn đã đăng ký tặng một con rồng 1000 năm, một tuần 100 con rồng triệu năm. Thật tuyệt vời phải không? Ôi chao, thật là vui quá, mình sẽ đến ngay, ha ha. Các bạn nhìn con gấu kia, chúng ta đã đuổi nó gần 2-3 phút rồi. Các bạn nhìn thấy Văn có động tĩnh mới rồi đấy. Hắn định chạy à? Không, tôi có một linh cảm không tốt. Mọi người quan sát bỗng nhận ra, Văn sau khi phát hiện con gấu khinh bỉ mình, hắn bắt đầu tìm kiếm cái gì đó, và khi tìm thấy, hắn bắt đầu vung cái gì đó lên mặt mình. Sau khi bôi xong, hắn một cách tự nhiên bước tới trước mặt con gấu. Con gấu đã nôn được 2-3 phút, cảm thấy nhẹ nhõm hơn. Nhìn thấy Văn lại đến gần, con gấu đã sửng sốt, tên này thật là kinh khủng, không đánh lại còn không chạy sao? Con gấu, là lần đầu tiên thấy một người không biết xấu hổ như thế này, liền quay đi, nhưng Văn không định buông tha cho nó. Thấy con gấu bỏ chạy, hắn lại đuổi theo. Ôi trời, tôi thật sự phục rồi, tôi không thể tin được, tên này lại làm ra chuyện như vậy. Quả thật, người không biết xấu hổ là vô địch. Một tiếng gầm vang lên. Con gấu không chịu nổi nữa, một bàn tay của con gấu che mặt, ngay lập tức phản công một cú tát. Nhóm hỗ trợ nhanh chóng chuẩn bị tiêm thuốc mê, Ngô Quý không chút do dự, trực tiếp bắn. Lần tiêm thuốc mê cuối cùng đã trúng ngay vào cổ con gấu. Đau quá, đau quá. Con gấu gầm lên, vung tay, cố gắng vứt bỏ thuốc mê trên cổ. Kết quả, một cú tát mạnh lại đưa toàn bộ thuốc mê vào trong cơ thể nó. Hơn nữa, tiêm vào cổ. Sau một lúc, con gấu bắt đầu cảm thấy chóng mặt. Trời đất sao lại quay cuồng thế này? Cảm thấy chóng mặt, tay chân không nghe theo nữa. Con gấu ngã xuống đất. Mọi người lập tức tiến tới, kiểm tra vết thương của Văn. Tuy nhiên, mọi người không chữa trị ngay, mà trước tiên là rửa sạch vết thương. Không thể chịu nổi, quá bẩn. Không hôn một cái thì thật sự không dám làm tiếp. Trước tiên phải cầm máu đã, vết gãy xương này cũng phải băng lại. Khi mọi người thở phào nhẹ nhõm, thì con tê giác lại từ trong rừng lao ra. Không phải là nhỏ đẹp đâu, là con tê giác được trước đây. Nhỏ đẹp bị rơi xuống hố rồi. Nhanh lên, con người, chúng ta đi cứu nhỏ đẹp thôi. Con tê giác được rất vội vã đẩy Tiểu Trần, muốn chạy vào rừng. Tiểu Trần nhíu mày, quay đầu nhìn lại hiện trường. Con gấu khổng lồ đã bị gây mê và ngã xuống đất. Văn cũng không sao lớn lắm. Giám đốc Vương, tôi sẽ theo con tê giác đi một chuyến. Con tê giác cái hình như gặp chuyện rồi. Chuyện gì vậy? Tôi cũng không biết, nhưng nếu con tê giác này lo lắng như vậy, chắc chắn là con tê giác cái. Tôi cũng sẽ đi theo. Đây là tê giác Trung Hoa, không thể để mất được. Được rồi, các bạn đi đi, ở đây để tôi lo. Tiểu Trần gật đầu, dẫn theo giáo sư Bạch Nguyên, một nhóm người theo con tê giác được đi. Chẳng mấy chốc họ đã đến hiện trường. Tiểu Trần và giáo sư Bạch Nguyên nhìn lên. Dưới hẻm núi của Nhiên có nhỏ đẹp nằm đó. Tuy nhiên lúc này nhỏ đẹp đã bất tỉnh, và trên người vẫn có máu chảy ra không ngừng. Giáo sư Bạch Nguyên nhìn rõ tình hình trong hẻm núi, liền trực tiếp trượt xuống dốc. Ông cũng không hiểu tại sao bỗng nhiên lại có dũng khí lớn như vậy, lập tức lao xuống. Có thể vì đây là tê giác Trung Hoa. Giáo sư Bạch Nguyên dưới đó thế nào rồi? Tiểu Trần, con tê giác đã ngất đi. Tôi không đẩy nổi, con tê giác đã ngất rồi. Hẻm núi thật quái lạ, không biết có phải bị ngã hay không. Cũng không biết sao nó lại ngã xuống. Cái nhỏ đẹp của bạn, sao không trông chừng nó? Tôi cũng muốn mà. Nhưng nhỏ đẹp đi mãi, bỗng dưng bị hụt chân và ngã xuống. Tôi không kịp giúp nó, là nghe tiếng lòng của con tê giác đực. Tiểu Trần cũng hiểu ra đại khái, chắc hẳn là do vết thương của nhỏ đẹp gây đau đớn, khiến nhỏ đẹp không chú ý và rơi xuống hố. Giáo sư Bạch Nguyên, chúng ta hãy lấy dây thừng buộc vào con tê giác này, xem liệu nó có thể kéo lên được không? Giáo sư Bạch Nguyên gật đầu, nhận lấy dây thừng Tiểu Trần ném xuống và buộc vào người nhỏ đẹp. Nhanh lên, vì nhỏ đẹp của bạn mà. Vì nhỏ đẹp của tôi. Con tê giác gặm chặt hàm răng, dũng mãnh bước đi. Dây thừng lập tức căng thẳng, sau đó bắt đầu có những động tĩnh nhỏ. Giáo sư Bạch Nguyên đứng bên cạnh, hưng phấn không ngừng. Có hiệu quả, thực sự có hiệu quả. Tuy nhiên, lời nói chưa dứt, một tiếng động lớn vang lên, con tê giác được quay lại, dây thừng mạnh mẽ bị bật ra. Lực mạnh khủng khiếp, dây thừng trực tiếp vung vào một cái cây lớn, thậm chí còn để lại một dấu vết rõ rệt. Tiếng lá rơi ầm ầm, lá cây rơi đầy đất. Tiểu Trần nhìn thấy và kêu lên, cần một máy cẩu. Rõ ràng không thể cứu con tê giác được. Tiểu Trần gật đầu, đang định đồng ý, tiếng động từ trong rừng truyền đến. Sau đó, một cái đầu lộ ra. Cái đầu này không lớn, nhưng trên đầu có cặp sừng hươu to bằng tấm ván cửa. Tiếng gì vậy? Có phải có vật báo không?